Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suche Doye Alahari Sanmyo Samputosye. Namo Takata Toya Daya Alahare Amyatamo Latoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom that does come once true and actual meaning. Wu Shang Sheng Sheng Wei Miao Fa Bai Xie Wan Jie Nan Zao Yu Wo Jin Jian Wen De Shou Shi Yuan Jie Ru Lai Zhen Zhi Yi. O Buddhas and Bodhisattvas, first called Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors of Mitofo. 诸佛菩萨、地藏菩萨、师父上神，各位比丘尼、各位上智师，弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Thái Thượng Thiên Hoa, Chư Sư Cô và quý vị thiện trí A Di Đà Phật. All right. Welcome everyone to today is the 30th of July 2011 in Rosemead. Are we out of batteries now? Right? It's not receiving? It's not transmitting? It's transmitting but it's not receiving. Okay. Excuse me, some technical difficulties. Okay, let's see. It's mute. Oh, then let me have it back then. Is it mute? Okay, it's transmitting, but it's not receiving. No sound. Excuse me, we are experiencing some technical difficulties. We're not producing any sound on the audio system. I'm transmitting, but there's no sound. No? Well, okay, well, I guess no Skype. You just have to record as usual, and they have to. Charlie is here, so he can get started. Okay, you figure it out, huh? Or shall I wait for you? It's not going to the speakers. They can hear me,
but no one can hear me on. Can they hear me on the internet, or is it recorded? It has been recorded. Otherwise, I do not remember what I explained during the lecture, so it has to be recorded somehow. Otherwise, you lose this part. Okay. What's the matter? How come we start just losing? It's only a few connectors. Okay, fine. You figure it out, huh, Daddy? Yeah, I don't need to wait for you, right? Huh? Okay, it's working now. It's working now? Yeah, No, it isn't. it's because you can use it. I will turn off the volume. No, it's not working. Oh, there's a sound. Okay. I said, the problem is this, folks. I only have one person here who can handle this. If I blame him, he gets pissed off, then I can't blame anyone else. Poor Danny. People are never happy. Especially me. Okay, can you hear me now? Yeah, I can hear. Okay, sorry about that. We in Rosemead on lost about 5 minutes. Sorry about that. We're on slide 1472 of the Earth Store Sutra. Tấm 1472 của Kinh Địa Tạng. Okay. We're talking about the dharmas, the special dharmas that bodhisattvas practice, utilize to protect the good roots, to protect the blessings, to protect the assets. Đang bàn về những cái pháp những ngài Bồ Tát biết dùng để mà bảo tồn những cái phước, cái vốn phước của mình không có mất. Very important. So it says important to learn not to lose what you have, than to make new ones. Chuyện mình phải cần bảo tồn cái mình đã có rồi, không làm nó mất. Quan trọng không kém gì mà làm phước mới. Okay. First of all, let me make a comment. Xin nói cho quý vị, xin nói bàn mấy chuyện hơi ngoài đề một tí. Please keep in mind that Mahayana, kind of Mahayana practice is all-embracing. Xin quý vị nhớ chuyện này. Cái pháp đại thừa chúng ta tu là cái pháp mà nó bao dung, nó bao dung hết tất cả. Meaning that you should feel free to take and use whatever you find useful to you. You don't need to be the same like everyone else. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái gì mà thấy cái gì xài được thì tự nhiên mà xài, không cần phải giống người khác. For example, I have for the last 4 years now, someone who's been coming to the temple and to other places as well with me, and they just want to learn to meditate or recite the Buddha's name, but never felt urged to take refuge or to do anything that the Buddhists do. Như có 4 năm có người học trò tôi tới đây thì theo tôi học muốn học thiền, học niệm Phật thì học thôi, nghe giảng rất pháp thì tôi chỉ còn không muốn thành Phật tử. And he made tremendous progress. Như vậy mà tiến bộ rất là lớn lao. Okay. Just to tell you that each person is different. Mahayana is very forgiving, very open-minded. We don't force you to do anything you do not like to do yourself. Thì cái Phật pháp mình đang tu đây là một cái pháp mà nó thoải mái, nó không bắt quý vị làm cái gì mà quý vị không thích làm. Okay, you do everything on your own volition, from your own free will. No one is forcing you to do anything that you do not feel like doing.
cái Phật pháp mình đang tu này, cái Phật pháp mà mạnh ai nên tu, ai muốn tu được gì thì cứ tu đi, không bắt cái gì làm theo này làm theo cái nọ này. For example, also another example I have is I was teaching Chan 4 years ago. 4 năm trước tôi dạy thiền. I rented a rec room at a park in Lakewood. Rồi đó tôi mướn một cái phòng ở gần cái park Lakewood to teach meditation on Saturday morning. Sáng thứ bảy đi dạy thiền, tới đó dạy thiền. So about 15-20 people will show up every Saturday morning. Thường khoảng chừng 10 mấy người, 20 người tới đó buổi sáng thứ bảy. And there's a lady who, Caucasian lady who showed up, and she enjoyed the meditation. Didn't like the meditation that much, but she enjoyed the Dharma talk after the 1 hour sit. Thì có một cái bà người da trắng bà tới thích tu. Tại khách sạn, tại là thì các bạn không thích thiền, tại ngồi thiền đầu tiên bạn thích thế nào. She hated the fact that the way we teach meditation, we make you sit when crossed with your legs crossed, and it bothers her because it hurts too much. She has bigger legs. She that do not bend easily. She's in her 60s as well. So she hated meditating, but then she would come early enough so that she would meditate a little bit, and then she enjoyed the Dharma talk. Thấy cái bà đó, bà tới sớm, tại vì có mấy người bạn, bà tới để ngồi chung với bà chơi vậy thôi, chứ các bạn thích ngồi thiền, tại ngồi thiền chân nó đau á. Nhưng đều cũng chịu khó tới sớm, có bạn bè họ nói chuyện, xong rồi bà thích nhất là ngồi nghe pháp buổi sáng. And then since we on an hourly schedule, so I have to get out of there by 11. Otherwise, they charge me extra. But she would rarely miss. She would miss about 1 or 2 lectures. That's it. The entire time I was there. Tới đó từ mấy tháng, bà chỉ mất 1-2 buổi thôi. And then we moved on to another place where we started doing the Buddha recitation, less meditation, more reciting the Buddha's name. Sau này có chỗ tôi bắt đầu dạy niệm Phật. Now we started having to bow to the Buddhas. Bây giờ niệm Phật là phải lại Phật. Okay. So she said, she told me that I like meditation. I like your Dharma talk. But I'm not sure I like this Buddhist thing here. Okay. So can I come? And I don't have to bow to the Buddhas. Thằng bạn mới nói với tôi, nói là tôi thích mấy cái lời giảng của thầy, thích thiền, thích những cái lời giảng của thầy hơn, nghe lời giảng thì tôi thích lắm. Nhưng tôi không thích cái chuyện Phật tử, tôi không tin vào cái tôn giáo đó. Thành ra tôi có thể tới, thầy cứ cho phép tôi tới, mà tôi không cần lại Phật được không? You know what I said? I said, of course. Nói đương nhiên rồi, có quyền tới, không đâu cần lại đâu. You don't have to bow. No one forces you to bow. I don't force you. I don't force people to bow. Even the Buddhists, they don't like to bow. They don't have to bow. It's not a big deal to me. Nếu nói tính tôi là vậy đó, tôi không có gì ép ta làm gì hết. Muốn lại muốn lại được không sao. And it turns out that she felt out of place. Trong một thời gian cái bà như bà khó chịu, bà nói là người ta lại hết là bà không lại, bà có vẻ ngượng. So what I'm telling you is that it's all in your mind. You don't feel like doing anything, just don't do it. You do not have to do anything you don't feel like doing. Nhớ cái gì, nhớ vậy đó, nhắc cái gì đó. Người ta không thích làm gì đừng có làm, sao hết. And in particular, do not judge people because they don't like to do it. Đừng có chỉ trích người ta, chê bai người ta, không làm gì mình. Okay. The Buddhism we practice is very open-minded. We do as you please. We don't ask Charlie to bow to the Buddhas. Theo như mà để con chó nó vào trong cái Phật điện, mình đâu bắt con chó lại Phật đâu. Okay? So why would we force people to bow to the Buddhas? Even if we don't force a dog to bow to the Buddhas. Okay? So let's keep an open mind. You can do as you please. You can use whatever you can get out of the Dharma we have to offer, and don't do anything you don't feel like doing.
nhắc lại cái gì, muốn làm gì làm, không cần phải nhất thiết phải làm mà phải bị gò bó. Okay, any questions or comments? Alright, going back to the point here. Bodhisattva, the spirit being, they know it's important to protect the assets. Họ biết là những cái vị Bồ Tát này là những cái người có trí huệ, họ hiểu sự quan trọng của bảo vệ cái tài sản của mình, của cải của mình. Okay, and therefore they use 4 of these dharmas to not lose their wealth. Thành ra họ dùng 4 cái pháp này để mà họ không bị thiệt, bị mất mát những cái vốn của họ đã có sẵn. Okay. The first one is that they do not look at others' flaws. Nhất, nhắc lại, tại mình đã nghĩ mấy tuần rồi, 2 tuần rồi. First, cái pháp đầu tiên là họ không có nhìn cái lỗi người khác. Okay. Again, it means that they do not criticize others people's deficiencies. Nhắc lại, 2 tuần trước tôi giảng sơ rồi. Cái này có nghĩa cái điều thứ nhất là nếu như mình không nhìn tới lỗi người khác, không có nghĩa là mình không thấy lỗi người khác. Chỉ có nghĩa là mình thấy lỗi người khác, mình im lặng. Mình thấy lỗi người khác để mình tự suy nghĩ mình có lỗi như vậy hay không. When you see other people at fault, you do not criticize them. You see them and you use that to ponder and do introspection. Reflect on yourself. Whether you have the same flaw or not. Mình thấy người ta sai thì mình tự xét lại chứ không phải mình phán xét người ta, không phải là mình phê bình người ta. Okay? Any questions? Okay, number 2. We talked about this extensively 2 weeks ago, at least for an hour. It takes violent disagree to the fact that you cannot see people's flaws among other people, right? More than you or someone else? I don't know what you're talking about. Okay, never mind. Okay, 2 tuần trước cả qua cả lại cái điều thứ nhất, không có nhìn lỗi người ta. Okay. The point here I need to stress to all of you is that do not talk about other people's flaws. Gossip about other people's flaws. Tôi nhắc quý vị như vậy, cái thói quen của người thế tục là chuyên buôn bàn cái chuyện sơ sót của người khác. Okay. It's very counterproductive, it's a lot, and you create a lot of damages. Quý vị làm như vậy tạo rất nhiều nghiệp và tạo nhiều tai hại. Because right here, the point right here, the very first point, you do that kind of gossiping, you lose a lot of your wealth because you're creating offenses. Thành ra này chỗ này nói cho quý vị biết, nhắc lại quý vị biết, nếu như quý vị chuyên môn đi nói xấu người khác, bàn cái lỗi người khác, okay, thì quý vị đã lộ vốn vậy sao, mất mát rất nhiều tài sản. Okay, is that clear, Chinese? Okay, very good. This is what the office people do. Seems like it's otherwise you don't fit in. Number 2, towards angry people, you always practice kindness. Thứ nhì, đối với những cái người mà chuyên môn nổi giận, thường hay nổi giận, thì mình tu hành cái pháp, cái tâm từ. Okay. What does it mean? Nghĩa là sao? You know any people who gets angry pretty easily? Có vị có quen ai mà chuyên dễ nổi giận không? 那如今你认识这种的人吗？老师，这一点呢，就是说看到那些经常要发脾气、经常发怒的人，我们呢除了要修慈悲心以外呢，还有忍耐。对。还有忍耐。对。那么慢慢呢，我们的慈悲心起来呢，对，那就问题可以解决了。对。说得很好，说得很好。He says that
See, this woman here is appreciating her Dharma more, and you think cái bà càng ngày bà mừng như bà mà càng ngày có cái phát cái về ra là bà nói bà cho một cái phương pháp để mà trong cái ý nghĩa của cái câu này. This is what it really, she gets it totally. She says that when you see angry people, which virtually everyone you see, most people you see are angry, right, Joseph? You ever get angry, my young man? Very often, right? Okay. Does your mother ever get angry? How about daddy? How about auntie? Everyone you know gets angry at you, right? Yeah. Except for me. Right? I never got angry at you, not yet. Not yet, no, not yet. He's very sensitive. When he knows I'm joking, he doesn't like it. But when he knows I'm serious, he responds. This is fascinating. It's more actually so sensitive, so sharp. Nhỏ nó dày dễ sợ. Lúc mà tôi đối xử nó một cách thành thật mà lễ phép mà đàng hoàng thì nó từ như vậy. Còn mình cứ đùa với nó mà nó không có chịu đâu. People get angry. Many people often get angry. Okay. Người ta phần lớn người ta ai cũng nổi giận. Rất nhiều người chuyện nổi giận chuyện thông thường. And what Ru Ching says that when you see angry people, of course it's unpleasant. Thì nhất cái điểm hiểu rằng khi gặp cái người nổi giận, người nó cáu kỉnh, cái phản ứng đầu tiên hết của mình là gì? Mình khó chịu. The first reaction you have is unpleasant, right? This person, and you say there's a form of natural rejection of that person. You say, you unpleasant. I don't want to be with you. I don't want to be here. Cái phản ứng đầu tiên của mình là mình muốn ruồng bỏ người ta. Cái người đó. Right? Is that how you feel? Am I correct? Or you have a different reaction? Hoặc cái gì có cái phản ứng khác? We form a judgment and we reject angry people. Phần lớn khi mình thấy người ta giận nóng, mình nổi giận, cáu kỉnh thì mình khó chịu, thì mình phán xét người ta, xong rồi mình ruồng bỏ người ta. Okay. And what Ru Ching says is that instead of doing that, cái đó là that's your first natural reaction. Cái đó là cái phản ứng đầu tiên tự động của mình. Mình nên làm thì mình nên kiên nhẫn. What she says is what we ought to be doing is to be patient. Yes, we pass judgment. Thứ nhất, mình đã phán xét người ta, mình chê người ta rồi, đúng không? Mình chê bai người ta, mình khó chịu. That's a natural reaction. But the first thing we ought to be doing action-wise is nothing. Bà nói là cái việc đó, cái tâm mình nó phán xét là chuyện tự nhiên rồi. Bây giờ cái chuyện mình làm đầu tiên nên là chuyện gì? Không làm nữa. Tôi gọi là kiên nhẫn. That is the beginning of patience. Is that clear? Patience means that you endure. You don't run away. Kiên nhẫn như là sao? Kiên nhẫn có nghĩa là mình đứng đó mình chịu trận. Đừng chê bai, đừng có ruồng bỏ, đừng có chỉ trích người ta. Mình đó mình đứng đó, mình chịu trận. Nếu không chịu trận thì không phải là kiên nhẫn. If you refuse to endure, you refuse to confront it, if you choose to run away from it, then you have no patience whatsoever. You're not practicing any patience. You're not practicing patience. Nếu cái vị làm như vậy là cái vị hoàn toàn có kiên nhẫn, và cái vị không tu pháp nhẫn nữa. Patience requires you to do things that you do not like to do. Kiên nhẫn có nghĩa mình làm cái chuyện mình thích làm. Okay? So the first thing you need to do, as Ru Ching puts it, you need to be patient. It has to be, it is important for you to understand that first step.
cái chuyện đầu tiên cái việc phải hiểu sự quan trọng đó là khi phải làm cái việc đầu tiên là phải chịu, phải nhận, chịu nhận. Cái tâm mình nó khó chịu dễ sợ, mình muốn bỏ đi, mình muốn chê bai, mình muốn ruồng bỏ thôi, nhưng mình không làm, mình không chịu nhận. So you know you want to reject that person, you know you want to get far away as quickly as possible, and yet you're not doing it. That is called patience. Okay, cái đó là nhận. Then the next thing to do is find a way to bring forth the mind of kindness. Chuyện thứ nhì cần làm là cái gì? Phải phát cái tâm bi, cái tâm từ. Okay, any questions? This is what Bodhisattvas do. Đây là cái mà những vị Bồ Tát làm. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. Thì cái này để học nhận được thì những cái mình nhận được, như để mình nhận không được thì có thể mình bỏ mình đi, cái đó cũng là một cái cách để mà tránh cái để mà đừng cho nó bị bức quá mà nó vỡ ra. He says, question he says, what if you can't stand it anymore? Is it okay to get away? Otherwise, you might do something you regret later. I don't have that problem. Yeah. Yes. The answer to this question is yes, of course, it's good to get away. If you're avoiding a really bad situation, you get away. But the comment I was going to make, see, this is great in theory. Towards anger, people always practice kindness and all that. But there's a lot of small judgments you have to make in the situation. Mm-hmm. Like it depends on what is the degree of anger, and also what is the manifestation of the anger. Yeah. So you have to put up with, like anger escalates to violence ultimately. Yeah. If it gets out of control. Yeah. So you have to deal with it, and you can't, when somebody's getting ready to like punch you in the face or strike you with something, you can't be thinking, oh, I'm going to be kind to this person. You've got to find ways to get around, to avoid the disaster, and then you can be kind to them after. Okay. There are a lot of small judgments you have to make. That's not as simple as it sounds. That's what Not you as say. easy as it sounds. Okay. Ông nói là ông trả lời á, thứ nhất cũng trả lời nó là nếu như mà chịu đựng nổi nữa thì nên rút lui thời gian, thì cái đó là cái chuyện nên làm, đảm bảo cái chuyện mà có thể làm được. Rồi ông trả lời thêm nữa nó là cái chuyện mà không nhiều khi mà mình nói cái phần mà nói là mình phát cái từ tâm đó, thì nó không có dễ đâu, tại vì tùy trường hợp, với trường hợp người ta giận mình, người ta hung tợn như vậy, tôi muốn bảo, tôi muốn hại mình, tôi muốn giết mình, tôi muốn đánh mình, làm sao mình phát cái từ tâm được? Okay. Mình phải lo bảo vệ mình trước chứ. What do you think? Yes, Janice. What happens if people are trying to harm you? You think people are trying to harm you? What do you do then? Fight back. You bite, right? There's no more kindness. Mọi người khác nói bây giờ người ta giận mình sao ta sắp hại mình, ngoại cô làm gì có nó đừng không cắn lại. Okay. Better you bite them than they bite you, right? Nên là harm you, chẳng thà mình cắn họ hơn là họ để cho họ hại mình. Is that how you feel about it? What about the rest of you Buddhists? Yes, or non-Buddhists. Yeah, Yes. but at a certain point, it's even practicing kindness, like to shoot somebody in the leg instead of to shoot them in the head. Like if they have to be stopped. Mm-hmm. That's kinder to like just disable them rather than kill them. Nói cho như có nhiều trường hợp khi thay vì mình bắn nó đầu, mình bắn nó chân nó để chặn nó lại. Okay, so and then you buy him a artificial limb, right? No, you get sued probably. Is that okay to shoot him in the foot instead of shooting in the head? Thì có được không? Có việc bắn nó chân không hả Chi? Mình bắn nó chân được không? Hay bắn nó đầu được không? What do you think? Is it reasonable? Huh?
Well, to practice is very reasonable, but what about the rest of you women who abhor violence? I'm just making suggestions. Yeah, they should be killed though. Quý vị nghĩ sao? Bắn chim được không? 老师，这里我有一点那个小故事，对对。就是说他有一对夫妇啊，他对他的那个先生很不满意，整天吵架吵到没办法的时候，他还是忍耐不了的时候，没办法，他的刀啊，家里面的刀啊，全部把它收起来，他怕他不小心的时候拿那个刀去砍他的先生。那等到这样子的时候，他一直一边忍耐一边在看那个刀，把那个刀收起来。结果过了几年的时候，他平定下来了。但那天就是我一个那个表弟妹，那么他就跟我讲，我说：“那你这样子，你要忏悔哦。你那时候虽然没有把那个刀刺你先生，不过你已经中了那个恶的种子了，你要忏悔。” 你要经常忏悔，他就进那个什么那个柬埔寨的那个寺庙，他经常去听道的，所以我叫他忏悔。过了几年的时候，他的心呢平静下来，现在很好。很好的故事，很好的故事。The Chinese have a very good story. I translate for you. She says that she is a couple. 这个真实的故事嘛。表弟。Dạo này đi về này ông bà nó có một cái người họ hàng, cặp vợ chồng này, cái bà vợ bên chồng hai kia muốn cãi nhau. So she has some relatives who the couple here who are constantly fighting each other. And the woman, cái người đàn bà, she got yelled at by the husband and she couldn't take it anymore. Nên mỗi lần mà ông chồng mắng bà vợ chịu đựng mà bà điên tiếp nữa. You know what she does? She makes sure she goes to the kitchen and she hit all the knives, put them out of the way. Mỗi lần như vậy bà đi giấu mấy con dao đấy. Dao phay, all the sorts of the cleavers, the meat cleavers, and the boners, you know, all those different knives. You put them all the way. Okay, and that's what she did. I you know, because I knew that if I could find a knife, then my husband would be in big trouble. Thì bà biết rằng bà thú tụi bà nói rằng nếu như tôi kiếm được con dao mà lúc mà ông chửi tôi giận như vậy, chắc chắn là ông chuyện không tốt nó xảy ra. So eventually, and then she was told that she should repent, because at least even though she did not act physically on that, but actually she thought about acting. Okay. Xong có người khuyên cái bà vợ nó là nên sám hối đi, tại vì mặc dầu không có cái hành động với cái thân, đều cái tâm là muốn làm như vậy, rồi đừng nặng không phải là nhẹ đâu. Anh nói tới bà tới chùa bà sám hối. So she went to this temple and repented on those mind offenses. Cái đó là tội, gọi là tâm nghiệp. Okay. Cái ý mình muốn hại, cái thân mình chưa hại, cái ý mình hại, phải sám hối cái đó luôn. So she repented. After a few years, she calmed down and the problem went away. Okay. Sau vài năm rồi kiên nhẫn như vậy, tự nhiên nó biến, cái cơn giận nó biến mất. Very good story. Very nice. Is that you? Is that you? Who are you or yours? 是你吗？是你啊！我两个先生哦，感情都很好，不过他很早他就走掉了，他留下我自己一个人。所以我整天想他们就对了，没有吵架。Okay. All right. So going back to the anger.
common result. See, women do get violent as well, more violently than I previously thought them capable of. So is it okay? Is it okay to act violently to stop, to protect yourself? Cái vấn đề như vậy trở lại vấn đề chính là nếu như mình cãi lộn với nhau, mình mình giận nhau, thì mình sợ bị thương, mình sợ bị hại, mình có quyền hại người ta trước không? Để cản người ta không có hại mình được không? Is that okay? Yeah. Well, try to keep it to the minimum, whatever the minimum is. Or whatever the minimum is, it will stop the situation going on. Somebody's out of control. But what if the husband sues, or what if your wife sues you for shooting her in the foot? Well, that would be, it's already an extreme situation. You would never shoot somebody unless they're actually like attacking you with a knife or a baseball bat or something like that. Cái gì nghĩ sao? Bây giờ mình không cản người ta, mình không chặt chân người ta, không bắn người ta tới giết mình sao bây giờ? Kim Điền sao bây giờ? She doesn't have this problem with Guinea, that's why I asked her. I asked, use her imagination. Sao bây giờ? Người tới, bởi vì aren't you glad you're single? We have this problem. When you have two people get together, they will fight. It's a fact of life. Thường hai người đi gặp nhau gần nhau là sẽ có chuyện không đồng ý với nhau, nó sẽ cãi vã. Okay, it's just the way it is. I have to disagree with you. It's so non-Buddhist. You're not Buddhist, that's why I don't blame you. The Buddhists would never do that. Well, anyway, you better not shoot your wife no matter what she's doing, because you're gonna get convicted of something. I'm not talking about between husband and wife. Tôi không đồng ý. Tôi nói là cái này là cái mà bắn người ta, hãm hại người ta, cái chuyện mà cái người Phật tử không ai làm. The Buddhists would never do that. The Buddhists, those who understand Buddhism, cái người mà hiểu Phật giáo không bao giờ làm chuyện. The best way to protect yourself is recite the Buddha's name or the Buddhist chakra's name. Quý vị muốn tự bảo vệ lấy thay vì hại người ta, mình niệm thông danh của Phật, thông danh của Bồ Tát. You'd be amazed how that energy, the Buddha's energy or the Bodhisattva's energy can dispel the anger in the other person. You'd be amazed. Okay? I'll try. With faith, not half-heartedly. You recite half-heartedly, it ain't gonna work. If you go like this, and you're faced with a knife, about to chop your head off, and you recite the Buddha's name at that moment, that's what counts. Okay? It's called sincerity. You don't say, hey Buddha, what are you waiting for? It ain't gonna work. Okay? You're not that important. Okay? Quý vị lúc gần gặp nguy hiểm, thanh tâm và niệm hồng danh Phật Bồ Tát sẽ được giúp. Không có gì phải lo. Is it clear? It's all matter of faith. The more faith you have, the more help you receive. Thành ra nếu quý vị mà thành tâm chừng nào thì cần được giúp đỡ nhiều chừng nào. Alright, any questions about the violent thing? You're wrong. You've been here for a few years now. You still don't understand this. Why don't we want to protect ourselves? Tại sao mình không muốn mình bảo vệ thân thể mình, tự bảo vệ bằng cách mình hại người khác? Because you're creating offenses. There's no such a thing as a self-defense by harming others. There's no such a thing. Người Phật tử, người hiểu đạo Phật không bao giờ tự bảo vệ mình bằng cách mình hại người khác. You never protect yourself at the expense of someone else. Never. It's not self-protection. In Buddhism, trong Phật giáo, why? There's a cause and effect. If you harm someone else in the guise of protection,
in the future you'll be harmed yourself. It's no protection at all in the long haul. You harm others. You will eventually get harmed yourself. Tại vì theo cái luật nhân quả của Phật giáo mình á, mình cứ nói ngày hôm nay ấy, mình phải bảo vệ cho mình, phải bắn người ta, nhưng thôi người ta hại mình. Ok? Thì trong tương lai mình tạo cái quả đó, làm cái nhân đó, trong tương lai mình nhận cái quả mình sẽ bị hại mà. Thành ra thì ra mình nghĩ ngày hôm nay mình bảo vệ cho mình, trong tương lai mình sẽ bị hại. Thành không có bảo vệ gì hết. So in essence, in the long haul, there's no self-protection at all. Okay? You're only trading injuries. You harm that person right now, you harm your wife right now. In the future, she harm you back. Because you're over that. Thành ra, ngày hôm nay mình hại chồng mình đó, ok? Tại mình tự bảo vệ đấy, thì trong tương lai chồng mình sẽ hại mình lại. Mình chịu thôi. Thành không có bảo vệ gì được hết. The best way, again, to protect yourself is inside the Buddha's name or one Hin's name. Thành cái vị tốt nhất, cái vị muốn nguy hiểm, đang bị nguy hiểm, muốn cầu cứu, muốn bảo vệ, thì tốt nhất là niệm Phật hoặc là niệm Bồ Tát. Is that clear? Yeah. 老师，那如果互相忍耐，一直忍耐到这一世完了，那么下一世的时候会不会相欠？下一次什么？忍耐下去呀、不要有事情发生了，一直忍耐到这一世完了，全部都完了，那下一世的时候两个人会不会有相欠？相什么？相欠。相欠。欠下呀。哦，留一下的。No。不会的。没有，不会的，不会的。我记得那天我有跟他这么讲，我说你们要离，如果离得了的时候就离，离不了的时候就要忍耐，忍到这一世完了，可能不会相欠，是我自己跟他讲而已，我都不敢确定。It's about paying off your debts. They angry at you because you some cause and effects. If you pay off that anger debt, then it's no longer it gets resolved. Okay? Hỏi là chẳng hạn như mình nhẫn nại với nhau, rồi mình lần sau mình nhẫn nại với nhau cái lúc mà mình hết giận rồi thì lần sau không nợ gì nữa. Cái nó tùy, khi mình trả hết rồi thì sau mình không nợ nữa. Còn nếu mình chưa trả xong thì sau nó sẽ giận tiếp. The question is if you endure until everything calms down, is it paid off? I say it depends. Maybe next time around, if you paid off the debt, the anger debt you owe the other person is paid off, then it's gone. But it's not paid off yet, then you have to continue to pay. Okay? All right. Question is, oh, that's why RJ is here today. He's working out there. Huh? It's not like, is RJ and Randy working outside and Luke as well? All of you? Poor RJ, he only comes here to work. That's good. But we can hear your lecture. You can hear the lecture? Yeah, right. No, they're not listening to my lecture. Trust me. The last thing they want to do is listen to my lecture while working. So, first of all, endurance. We're still talking about enduring the anger. Okay? Mình đã vẫn đàn về cái chuyện người ta đang giận. Mình nhẫn nại bằng cách nào? Sometimes we cannot endure it. Then, okay, the fact of the matter is, since you brought it up, it's not that easy. Sự thật là như vậy nè, mình nhẫn nại cái giận người ta nó khó dễ sợ. Because it's like you're itching, you're burning inside, you feel like hitting, tại vì nó khó hơn cái việc tưởng tượng thôi. Tại vì lúc người ta giận, khó chịu dễ sợ. It's unbearable. And that's why it's called patience. Patience means that you bear it till you don't normally can, and then you give up. Sự thật là như vậy nè. Quý vị muốn nhận đó, có nghĩa là quý vị chịu đựng đã hết sức rồi, xong bỏ cuộc, chịu thua. You shoot that person like textbook. Quý vị
cái gì nhận chịu đựng đến khúc mà lúc mình hết sức rồi thì quý vị có thể như ông này ông bằng người khác, okay. Hoặc là cái gì khôn hơn thì if you smarter thì you will recite when you reach that point. Hoặc là cái gì khéo hơn một tí thì biết niệm Phật niệm Bồ Tát. Lúc mình chịu không nổi thôi mình niệm Phật niệm Bồ Tát. Okay. Then you're able to endure a little bit longer. Nếu làm như vậy sẽ nhận được thêm một tí nữa. Okay? And let me tell you, I have bad news for you. You can do it for so long, and then you can't do it anymore. Thì sự thật như vậy này, cái gì có tiếp tục làm vài lần thôi. Lần thứ ba, lần thứ tư chịu hết nổi. Nó gì ghét quá đấy, thì không gì ghét quá phải dọn một cái chứ còn không cách nào mà chịu được nữa. You can't take that guy anymore. It's just you like just. I mean, you pay any price just that for that privilege. You know what I'm talking about, right? Yeah. All of you know what I'm talking about, right? Cái gì biết là nói ha. You've been there, right? I've been there. It's just good, feels so good. Lúc đó mình sướng dễ sợ, lúc đó nó đã dễ sợ. Even one of the best experiences in life is to be able to hit that person you hate so much. Lúc đó mình đánh được mình sướng dễ sợ, sung sướng không thể được. Okay? That's when you back off. Lúc đó mình phải tự dạy mình rút lui. Why you want to teach yourself to withdraw? Because you convince yourself before you ever reach that point. Tại vì cái vị tự thuyết phục lại trước khi quý vị tới cái điểm đó, quý biết rằng có lúc nào đó mình sẽ mất cái tự chủ đi, mình sẽ tạo nghiệp. Because you convince yourself that at some point in time, some point in your life, you reach a point of no return where you are prepared to commit offenses, pretty grave offenses. Like, you heard the story of the guy taking a gun and shooting in the TV set, right? Oh yeah, happens a lot. A lot of people do that. Yeah. Có người đàn ông cái bị nghe cái chuyện những người đàn ông cái chuyện mà lấy cái súng bắn vào cái TV chuyện thông thường. It's very pretty common where I came from. Chuyện mà tôi ví dụ tôi tới chứ người ta làm như vậy. At least I used to do. You get to the point where you cannot take it anymore, and then you convince yourself that to indulge in that would be sheer stupidity. Vì trước khi tới cái điểm đó phải tự nhớ rằng, phải tự dạy chúng ta rằng là nếu quý vị làm cái hành động như vậy là một hành động hoàn toàn vô tri. You will hurt yourself. Quý vị sẽ tự hại đấy. Thay vì mình hành động vô tri, mình rút lui, mình chịu thua đi. Instead of committing a stupid act, you withdraw. You admit you admit defeat. Mình chịu thua. Mình công nhận mình thua. Mình muốn hại. Remember the psychology behind it. Nhớ cái tâm lý ở sau này. Tại sao mình muốn bắn người ta, muốn hại người ta? Because you're not willing to lose. That's why you prepare the heart. It's not self-protection, my friend. You hate to lose. That's the bottom line. Khi phải nhớ như vậy nè. Quý vị lúc đó mà quý vị muốn sẵn sàng lấy cái dao mà xẻo ra một cái, chém ra một cái là tại vì quý vị muốn bảo vệ đâu. Tại vì quý vị không muốn thua. Questions or comments? Agree or disagree? I agree. You hate to lose. You refuse to lose. That's why you prepare to shoot at someone. And that's when you have to program yourself at that point in time. Admit defeat. Back off. Cái này là cái khôn ngoan, cái gì học cái pháp khôn ngoan. Mình biết một ngày nào đó mình tới cái trình độ mức đó rồi là mình nhất định không chịu thua. Lúc đó mình khôn, nhưng mà lúc đó mình còn một tí chiếu hề nó thôi thì chịu thua. Cái chịu thua này mình mới thắng được. If you admit defeat then, that's when you begin to win. If you commit a stupid act, you lose big time. Tại lúc mà quý vị còn đủ tí sáng suốt để mà nhường á, thì quý vị đang thắng. Còn quý vị không nhường á, quý vị thua rõ ràng, thua xỉn rồi. Is it clear? You have to be prepared for that. You cannot get to that point and say,
what do I do now? Do I call Master Yung Hoa, see what he has to say? Even if you call me then, I cannot help you. You have to program yourself first right now. Cái này đừng có đợi lúc đó mình mới tính thôi. Cứ này lúc này cứ tự thuyết phục ngay bây giờ. You have to program yourself right now. This is where education comes in. This is where training comes in. Bởi vì mình cần có sự giáo dục ở chỗ đó. Mình dạy cho, mình sửa soạn cho những cái trường hợp như vậy để mình không làm cái lỗi lầm của mình chạy không được, mình thoát. Education is to tell you, give you the knowledge. Training is to give you the knowledge to confront the situation that will not give you the kind of trouble you cannot recover from. You have a hard time recovering from. Cái sự giáo dục, cái sự huấn luyện để giúp quý vị sửa soạn cho những trường hợp như vậy. Mà nếu quý vị mà làm lỗi lầm thì sẽ bị tai họa rất là lớn. Is it clear? So it's pre-programming. Mình nhớ ngày hôm nay, nhớ là chừng nào lúc bây giờ qua rồi mình chịu thua, cái đó mới thắng được. That's the ultimate victory by admitting defeat. At that point, you temporarily lose, but you win in the long run. Mình giờ mình chịu thua lúc đó thôi, nhưng trong lâu dài mình sẽ thắng. Is it clear? And so let me tell you, the actual practice of enduring the anger, thành cái pháp mà quý vị để quý vị nhẫn cái giận người ta, is many is iterative. Nó có nhiều lần. You can endure for so long, and then you say, I quit. I cannot take this anymore. You walk away. Quý vị phải nhớ như vậy. Lần đầu tiên hết á, xin lỗi, quý vị có thể chịu đựng tới một mức nào đó thôi, chịu đựng hết nổi rồi. Không cách nào mình Phật với Bồ Tát nào mà niệm hồng danh người nào cũng chịu hết nổi rồi. Okay? You can recite all the Buddhas and Bodhisattvas you want, but you can't take it anymore. That's when the final step is the final stop for you is to back off. That's all you can do. That's the smartest thing you can do. And niệm Phật Bồ Tát nó đến mức nào đó nữa vẫn giận tình vận động đi tiếp tới nơi đó. Lúc đó mình phải có một cái phương pháp cuối cùng để mình chịu thua. Be prepared to admit defeat. Okay, mình chịu thua. Okay, and let me describe it to you because Wu Jing didn't go to the details. Tôi giảng cái biện pháp cho rõ ràng. Dạ hồi nãy cái bà nhập thanh này bà không giảng rõ ràng về cái gì. You lose. Chấp nhận thua. And then you even take even a better step. Cái đó là một người, cái gì mà chấp nhận thua, tôi coi cái gì là một người phi thường. If you are able to admit defeat at that point in time, I look at you as an extraordinary person. Nếu quý vị có đủ cái sáng suốt lúc đó mà chịu thua, tôi phục quý vị. Okay. Và muốn tôi phục hơn nữa, if you want me to impress me further, this is what you do. Okay. You do not justify yourself. You do not make excuses. Quý vị đừng có bao giờ, đừng có muốn người ta bớt giận. Don't try to make the other person less angry at you. Endure the same anger again. Đừng có làm gì hết đó. Chấp nhận cái giận người ta lại. Đừng có sợ. You're not fearful of anger. You want to face the same anger again. Muốn thấy người ta giận như vậy là một lần nữa cho mình. And then you endure a little bit further. And then you give up. Okay, you hear me? Nghe rõ ràng không? Lần thứ nhì, lần này mình chịu đựng hơn một tí nữa. Xong mình chịu thua. And you keep on expanding yourself like that. Longer and longer and longer and longer. That's called patience. That's how you become patient. Patience is iterative process. It doesn't happen overnight. It takes repetitions for you to build up your stamina, your patient stamina. Lần sau mình chịu đựng hơn một tí nữa,
mình chịu thua, lần sau chịu đựng thêm một ký nữa, mình chịu thua, lần sau chịu đựng thêm ký nữa, mình chịu thua. Có đó là cái nhẫn. Chứ quý vị tưởng tượng quý vị nghe tôi giảng xong đó, thầy giảng nhẫn hay quá, tôi biết nhẫn là gì. Tôi cam đoan quý vị nhẫn nổi. Cái nhẫn là cái mà mình phát triển từ bước lần như vậy. Chứ phải nhẫn bụng như nghe giảng nhẫn bụng như ngày nó làm nhẫn được không có đâu. Nghe là nghe vậy thôi, chứ còn làm chuyện khác. You see, I assure you, like you can hear my sermon, my talk as often as many times you like, but you still have to endure it and give up and keep on enduring. Live it more, live it more, live it more. That's how you build up your patience. Cái nhẫn mình là mình phải xây nó lên. Chứ không phải một ngày nó xong đâu. It takes many lifetimes right away. Không phải một ngày, không phải một kiếp, mà nhiều kiếp. So far so good. Nghe rõ ràng chưa? Chị nghe hiểu chưa? Ok, chuyện là có bồ đó. Phải tập như này. Bây giờ đi kiếm bồ đi. Now I ask Kim Ji, now she should go get a boyfriend so that she practices endurance against the boyfriend's anger. What's so funny about it? If you don't get a boyfriend, how are you going to practice enduring a boyfriend's anger? Huh? You think I'm kidding? Yes. Okay. So, the first step is you have to fail. You have to be humble. Cái quan trọng là quý vị nghe đừng có nói cái lý thuyết bây giờ quý vị làm quý vị sẽ thất bại. I don't care how good you are, I don't care how smart you are, I don't care how wise you are, you will fail. Tôi nói thiệt quý vị trước, tôi không cần biết quý vị giỏi chừng nào, quý vị có công phu chừng nào, có trí huệ chừng nào, chắc chắn quý vị sẽ thất bại. It's so much you can take. Sức mình nó có hạn, sức chịu đựng mình nó có hạn. Okay? Let's face it, I don't care who you are. I know myself, I can't stand it. When I can't stand it, I feel like shooting people too. I forget about all the Buddhas and Bodhisattvas. Like that. Okay. See, this is what is so misunderstood about patience. Patience has to be worked at. You cannot develop over time. Bởi vì phần lớn người ta hiểu lầm về cái pháp nhẫn này, cái pháp nhẫn là cái pháp mình chịu đựng chứ không phải nó tưởng tượng không à. Okay, you have to do it. You have to endure it in order for you to be more patient. Không có chịu nhận nó, không thể nào nhận được. Any questions so far? See, I'm building a case. You see, I'm writing a paper on patience and writing a paper on point number 2 here. Okay, I spent what is it? An hour so far? Okay, I have another hour to go. Tôi đang biên thì một cái bài thuyết về một cái điểm này thôi đó. Nó không dễ như cái ý tưởng đâu. So you build. Okay, what's the assumption here? The assumption here, okay, is that I want you not to try to mitigate the other person's anger towards you. That is patience. Phần tế nhị mà tôi nói quý vị nghe, nói cho quý vị rõ. Nếu quý vị thực sự muốn tu cái pháp nhẫn này của tôi đang dạy quý vị không làm bất cứ cái gì để người ta bớt giận mình. Yes, Danny. So what if the other person is angry at someone who has higher goals, and then you just ignore them and people with angry, is that creating offenses? Come again. Is that creating offenses? Repeat the entire thing. I forgot. I didn't hear you properly. I said that if someone's angry at the other person who has gone through, is that creating offenses? And then you just ignore the other person and then... It's not for sure. It could be repaying your debts as well. So it's not fixed. Don't worry about it. I'm talking about cultivation. I'm not worried about cause and effect, not that much. I'm talking you
sorry, I don't want to go into that yet. I'm more concerned about you understanding how to practice patience. Patience, people keep on talking about it. Be patient, but to me they have no clues on how to develop patience. Tại vì quý vị nghe nhiều người nói là phải nhẫn thì đều không ai ra giảm quý vị rõ ràng cái nhẫn làm sao tu được cái nhẫn như vậy. Okay? I'm telling you, it's very important for you if you really want to practice patience. You do nothing to reduce that person's anger towards you. Nhớ như vậy này, nếu quý vị thực sự muốn tu cái nhẫn pháp nhẫn này là không có làm cái gì bất cứ cái gì để người ta bớt giận. If the person says, if the person is angry at you because he misunderstands you, you do nothing to dispel that misunderstanding. Okay, so you don't want to practice kindness then. Hang on, I'm coming back. Hang on. Don't be so cynical. Don't be so text-like. Ông nào ông chọc tôi nói như vậy là nếu theo pháp thầy cũng có không tu cái pháp từ, cái từ nó đợi tôi, đừng có nói mỉa mai tôi, tội nghiệp tôi. Do not. Tôi hỏi, hàng như người ta hiểu lầm mình, ta giận người ta hiểu lầm mình. Thầy phản ứng tự nhiên quý vị nói là mình giảm nghĩa, ta biết lần sau ta không có giận mình nữa, không giảm nghĩa. Remember, if they misunderstand you and that's why they get angry at you, so the natural reaction would be for you to go and justify yourself so that you dispel this problem. You don't want to do that. You say nothing. Oh yeah, but it's a waste of time. What? It's a waste of time. No, it isn't. Oh yes, You're it wrong. is. You're wrong. You're wrong. Oh, This is what everyone does. I don't believe you. I'm telling you, it adds fuel to the fire when you do that. Oh no. But you have to try. You cannot tell me, you don't try to justify or mitigate the anger and I'm not telling you that. misunderstanding a little bit, at least a little bit. I'm not telling I'm you. talking about zilch, not even a little bit. Zilch. Ông này ông nói là không có đâu, mình phí thì giờ, mình đính chính mình phí thì giờ. Nó không có là tôi không tin đâu như vậy. Nếu ông biết người ta hiểu lầm mình mà người ta giận mình tài, người ta hiểu lầm, tôi cam đoan với ông là chắc chắn ông sẽ qua, ông giải thích một tí xíu, một phần nào đó. Ok. Thì tôi nói cái pháp nhận của tu đây, ngay cái tư tưởng mà muốn tới giải thích người ta, mình không giải thích nữa. Cái đó gọi là cái nhận. That's called patience. Cái này kinh điển. See, my patience is extremely difficult to practice. It goes against all your instincts. Yes. I love this question. Cái cô này môn dễ sợ, cái cô này khéo dễ sợ. She criticized me in such a clever way. She says, you think of it patience, but I think I'm being smart because that person is being stupid, and therefore I'm trying. The person's mind judgment is clouded, therefore I go and help her and remedy the situation. Such a clever way of criticizing people. Chỉ thích thầy một cách khéo léo vậy sao? You buy that? Do we đồng ý không? Of course, the other person is stupid. That's why it's a mistake. So you want to rectify. Yeah? Đúng rồi, người ta tạo nghiệp rồi đúng không? Ta tạo nghiệp nữa chứ đâu phải, tại người ta lầm chứ đâu phải lỗi mình đâu, cần ta giúp người ta đúng không? So this is a person's mistake, and they get angry because of the wrong reason, and they got stupid because of the wrong reasons. Therefore, you're helping them, right? Đúng rồi. Vậy sau này mình giải thích. Sau này giải thích không? Không giải thích luôn đâu. And she says, I misunderstand her. She's not clever. I thought she would be. I know. My point to you is this. You know the person gets angry at you because he misunderstands you.
Are you gonna go and justify yourself and try to dispel the misunderstanding so the same thing doesn't happen again? Người ta hiểu lầm mình, ta giận mình, nó là tạo nghiệp. Okay. Thì mình nói bây giờ mình tới mình giải thích người ta để lần sau ta không phải làm cái lầm lỗi đó nữa. Có lý không? Sau khi họ hết giận. How can you? Right? You would do that, right? This is what everyone does. Ai cũng làm như vậy á. Là sau khi ta giận, hết giận rồi, tới mình giải thích cho ta biết. Còn lúc người ta giận, mình giải thích làm gì? When they're angry, it's no point. I agree. It's a waste of time. But you wait until they cool down, then you go and explain yourself, right? Justify yourself. Is that what most of you would do? Am I correct? Raise your hand. Ai cũng làm như vậy đúng không? Mình đợi người ta ngồi. See, everyone nodding their head. No one's raising their hands because. If I have a comment. Yes. Well, in a case like that, it's actually more fun to wait till they fully express themselves, then you tell them. I have a better approach than you guys. You guys are so shallow. Cái cách giải quyết cái gì nó còn tầm thường lắm. I don't justify. I don't do anything. Tôi không làm gì hết. So the person gets angry at me again. Mình không làm gì hết. Người ta sẽ giận mình lại, đúng không? For sure they're gonna keep because it doesn't get resolved. This person will continue to get angry at you. Người này vẫn giận mình như thường. If you try to practice, expand your resistance, your endurance. Vì người ta giận mình mới có cơ hội mình. Tại vì if the person is not as angry at you as much as before, then you're not increasing your patience tolerance, are you? You're not increasing your tolerance. Tại nếu người ta không giận mình như lúc trước nữa, thì làm sao mình tăng trưởng cái sự kiên nhẫn của mình được? You're defeating yourself. Mình cũng tự hại mình. That's why you do nothing. I do nothing. I let the person get as angry as before, maybe more. I prefer the person gets even more angry. Tôi thích người ta giận hơn tôi hơn nữa. Then I can build my patience even quicker. Họ càng giận mình chừng nào thì mình càng có thể tu cái pháp nhẫn mình còn lẹ hơn, thành lẹ hơn. Of course, it shows absolutely no compassion for the other person whatsoever. Hang on, I'm coming to that. I'm talking to myself first. One step at a time. Okay, we're talking about patience here. We're not talking about kindness here. Not yet. Mình đang nói về cái chuyện nhẫn, mình chưa nói chuyện từ. Okay? Tôi nói là nhẫn thôi. One step at a time here. Patience. What I would do is I do nothing. I absolutely do nothing to dispel misunderstanding so that the person get angrier next time around. If it says, he's making the same mistake again. Now if that person feels more justified, he's even more angry than the last time. Làm không làm gì hết á, lần sau cái ông sẽ tới nói, đợt trước cái chửi nó một trận, bây giờ nó vẫn làm như vậy chứ thưa, mình phải giận nó nữa. Thì như vậy mình mới nhận hơn được nữa tí nữa. Now you have the chance to endure a bit more. A worst case. See, I'm very impatient. I'm a lot more impatient than you think. The more I have to endure, the quicker I have to endure, the quicker I become more patient. Nó càng khó, mình chừng nào từng ngày cái nhẫn mình nó càng mạnh lẹ hơn chừng ấy. So far so good. That's why nothing. You don't justify yourself, you climb up, you do nothing. Ta nói phản ứng người mình là sao? Ta nói kệ mình im lặng, đừng nói. Okay. Get angrier again. Okay. When is it gonna stop? Chừng nào nó mới ngừng lại? May never stop. Nhiều khi không bao giờ nó ngừng. Maybe the person gets more angry and shoot you in the head. Và nhiều khi người ta giận đến độ người ta muốn bắn mình luôn, người giết mình luôn. Is that smart? Vậy có cái như vậy có khôn qua người đó không? Huh? Is it smart? Is that smart? Oh, it's moronic. It's sheer stupidity, right, Tex? You allow yourself to get hurt. You know it's coming. Self-defeating. It's self-defeating. You cannot take a loss, can you?
Well, if it's your life, it's preferable not to take. A lot of losses you can take without Có nhiều school. trường hợp người ta vẫn giận mình, điên tiết hay muốn giết mình như thế. Nhưng càng ngày mình nói càng ngày ta càng giận, càng ngày ta càng muốn giết mình hơn nữa. Đến trình độ ta muốn thực sự ta sắp giết mình tới nơi rồi, mà ta giết mình. Thì ông nào nói như vậy là mình rõ ràng mình tự hại, là có gì khôn mà nó. Thì tôi nói ngược lại, ông là chắc chắn ông không thể nào chấp nhận chịu thua nữa. Someone has to lose. And you refuse to lose. Trường hợp như vậy có nghĩa là có người phải chịu thua, có người phải thua. Ông này nói tôi nhất định tôi không thua. So you shoot him, right? At least he loses. You're jumping all over the place here. The Buddhist guy text, kill. Go ahead, make my day. You're not sticking to your own narrative at all. This is the Buddhist Clint Eastwood. Okay, go ahead, make my day, punk. And without a gun, give him guns. Say, go ahead, make my day. Cái này là người Phật tử đó, lấy cái súng đưa nó, quay súng quay cá súng chĩa, đưa nó, bắn tôi đi, bắn tôi. If you're low position in Arha, this might not be such a good idea. You Think go, about the text. You you read go out. wrong doing that. You think about it. Because I did. if you owe that person your life, you cannot run away from it. If you don't owe that person your life, he will not take your life. Okay. Is it clear? Yeah, that's acceptable. Yeah, sure. Tại sao mình làm như vậy? Không phải điên rồ đâu. Lúc đó mình hoàn toàn bình tĩnh. Nếu như thực sự một cái gì nợ mà cái bà đó, cái bà đòi chém cái việc đó, thì cái việc chạy không được. Còn quý vị không nợ bà không chém cái gì, có gì phải sợ. Mình nợ thì mình trả. If you owe him, pay up. Come on. Don't be so stingy. You owe people, pay up. Once again, Text doesn't like it. it's theory. Nói cái này là lý thuyết thôi. You're taking logical leaps here. Like, Okay, I give you a better solution. I give you that first of all because I know you will not like it. I will give you a better solution for you, just for you. Okay, the rest of them they don't care. Okay. The rest of them are eating off my hands. They look, oh, this is beautiful. I love. So they don't need to hear this. It's between you and me. Okay. What if you don't like losing your life? What have you done? Yeah. What if you say, I don't. Okay, if I don't owe this person, he's not going to shoot me. But what if I owe him my life? I'm not sure I want him to shoot me. Yeah, exactly. Right? Yeah, sure. It would be disaster if he shoots me. That's right. Right? Yeah. You're very thoughts, right? That's why you objected to it. You should have, instead of objecting to it, my friend, you should have said, is there a better Buddhist solution than getting shot? Because you didn't ask, that's why, okay, and then you be unhappy. This is the Buddhist solution. Okay. If you're supposed to be shot, and you owe that person your life, you make a deal with the Buddha. I said, Buddha, if I owe this person my life, please save me. Let me go back and do something, create some merit and virtues with you to pay it off. It's more productive, isn't it? Because if he kills me, it doesn't mean anything. Right? He goes to jail. This is when you negotiate with the Buddha. This is when I negotiate with the Buddha text. I said, Buddha, if I allow this person to kill me right now, he's going to be sued by my son. They're going to try to get a few million bucks off him.
Okay, get some money off my insurance policy, so everyone loses. Why don't you save me, Buddha? Let me go back, recite your name, create some merit, virtue, and dedicate it to this guy here. They off my debts. Right. Good idea. Sounds better? Yeah, it does. Nghe có hiểu không? Thầy cũng đã nói, ông này quyết định, ông khăng khăng quyết định, ông không có chịu để người ta bắn mình. Ông nói như vậy là thiệt thòi lớn lao quá thì mình mất cái mạng mình được. Thì tôi cứ nói, cái đó là tại vì ông không hỏi tôi thôi. Nếu mà tôi nói như vậy mà ông không đồng ý, ông phải hỏi ngược lại, ông khôn đi, ông hỏi là cái đó có vẻ thiệt thòi lớn lao quá, có vẻ hơi bi đớt đúng không? Thầy có cái phương pháp của Phật giáo nào nó hay hơn như vậy không? Nó hỏi tôi mới nói, không hỏi sao tôi nói nữa. Nếu mà hỏi tôi là có cái phương pháp Phật giáo nó hay hơn, tôi đã giảng cái gì nghe. Tôi như vậy, trường hợp tôi, cá nhân tôi thương lượng cái Phật mình, tôi không có để chết đâu. Cô Hiền Nhã cô chịu chết cho tôi chịu chết đâu. Về coi Phật vì xuống loài Phật nó nói Phật, nếu mà mạng con thì sự con nợ cái người này cái mạng của con á, thì nhờ Phật cứu con mới đã. Ok? Để con ra, con về, con được cứu mạng rồi, con về con tạo công đức để con trả lại. Cách khác cái con để người ta giết con á, không có lợi gì hết á. Người ta bị tù, người ta bị kiện tù trong tương lai. Ok? Thành mình xin Phật nói xin Phật cứu mạng con cái đã. Xong rồi để con về con tạo công đức để con trả lại cái ơn đó, trả lại cái nợ đó. Nó productive hơn, nó có lợi chứ ngoài người hơn, nhiều lợi hơn. Đúng không? Okay. Sounds good? Yeah. That's the second best solution. Not really. Like, here's a problem. Yes. In modern times, we have a lot of cases where, in America, we have a lot of cases where the balance of people's mind is disturbed for all kinds of reasons, drugs being the big one. Yeah. And so you don't know if it's really going to be a karmic solution or it's a karmic situation. It's just be a situation where somebody is so out of control that they don't know what they're doing. And they may even think that you're somebody that owes them your life, but you know, that could be in their mind even. But it's not true. Okay. So, I hear you. You get it? Nghe cái đó ông than phiền, ông nói là thầy nói chỉ muốn nói lý thuyết, còn thầy bây giờ bị gặp cái hoàn cảnh như vậy. Chứ trường hợp cái thế gian này người ta khi xì ke, người ta uống rượu, người ta điên rồi, có bao nhiêu người điên rồi như vậy. Mình đâu có thể nói là sao mà tin tưởng là người ta sẽ mà không Phật của ta giúp được, đúng không? Sao mà tin cái chuyện thầy nói chuyện lý thuyết không? Thầy thì bây giờ bị người ta làm trường hợp sao mà dám nói những cái chuyện này? He's right. Ông nói có lý. Thầy chứ bây giờ cái hoàn cảnh, I never been to this situation before. I've been It is around. true. It hasn't happened to me, but Right, it hasn't happened to me yet. I've been close enough to it to see that it happened. Yes. Okay. Ông nói là ý nhất là ông còn gần cái hoàn cảnh hơn là tôi nữa. Tại tôi chưa bao giờ cầm súng mình kề ở đầu, because no one ever put a gun to my head yet. It's true. Or no one has ever taken a knife and want to cut my throat off yet. It's true. Nó sự thật là đúng. Chứ bây giờ người ta cầm súng kề đầu tôi hoặc là cầm cái dao sắp cứa cổ tôi. Mà sao mình phủ nhận chuyện đó được? Okay. That would be counting a great lie. Nếu như vậy thầy nói lá. Okay. However, let me ask you this. Hỏi ngược lại cái gì? You want the Buddha to produce a miracle for you, right? Quý vị muốn Phật Bồ Tát cứu mạng quý vị, tạo một cái sự bất khả tư nghị, một cái sự linh thiêng để cứu quý vị. On one hand, right? That's what you want. You say, Buddha, save me. Phật Bồ Tát cứu con. Một bên nói như vậy. The other side says, I'm not sure you can. Cái bên kia, cái tâm nó nói, không biết ông có làm được không biết làm được không. What kind of response you think you're gonna get? Cái gì nghĩ Phật Bồ Tát đã giúp cái gì không? Nó là Phật người nói tại vì ông mình nói là cầu cứu Phật đi, bây giờ tôi cầu cứu thì mới thiệt là tôi cũng muốn tin nó.
The text response said, because Yunghua, he talks good. He talks good. So I think it sounds good from his lecture. But that's theory. I'm not sure it works. What kind of response do you think you get from the Buddhists and Buddhism? Ai tới quý vị bây giờ? Hả? You wouldn't be thinking like that in a situation where there's a crazy person with a knife, and you really think you're going to get killed, and you're thinking, well, maybe it'll work and maybe it won't work. You just try something out of desperation, and you're trying to get some kind of help. And this is why we practice. Cái này vì vậy mình niệm Phật mỗi ngày. Because we want to build that connection. Bởi vì mình muốn niệm Phật mỗi ngày, lại Phật mỗi ngày để mình tạo cái duyên, cái lòng tin mình ngày mình lòng tin mình càng ngày càng thâm sâu vào cái sự nhiệm màu của Phật với Bồ Tát. Because we recite the Buddha's name, we recite God's name, we recite Jesus' name, we recite Bodhisattva's name every day. What for? To build that connection with them, Right, so to strengthen your faith. Right. Okay, so Sure. that at those critical points in times in your life when you have no one else to turn to, you can turn to them. If you are sincere at that point in time, you obtain a response. You're not sincere, forget it. Right. Vậy mà tu mỗi ngày như vậy, thì mình xây dựng cái lòng tin đó, mình xây dựng cái con đường đó, để lúc mình thực sự mình cần đó, mình bỏ hết tất cả lòng tin vào thì mới được thành. Yeah. I believe one thing you say, point you're making here is that it's no good if you're just trying to get an advantage. But if it's really serious, you can ask for help. If you're just trying to get an advantage, it's ridiculous. They're not going to help you. The reason that you want to maintain a certain level of practice is because it gives you the reinforcement that it's for real, it's possible. Tại sao mình tu mỗi ngày, mình tu từ từ? Tại vì mình muốn trong cái quá trình đó, hàng ngày mình phát triển cái lòng tin là nó có thể phát triển cái sự nhiệm màu phát triển. Because trust me, Buddhas and Bodhisattvas and gods, they do not feel they have to prove to you that they can do it. It's us who have to believe that they can do it. Then they do it. Does it make sense? Yeah. Thế thì nghe cho rõ, Phật Bồ Tát không bao giờ nghĩ rằng có tư tưởng là họ phải cần chứng minh cho quý vị rằng họ có thể làm được, họ biết họ làm được. Họ chỉ làm, họ sẽ cách làm giúp cho mình, nếu thực sự mình tin họ, thì họ sẽ làm. This is what my master said. This is I want only to remember it today. Ngày hôm nay chuyện này cái chuyện quan trọng của quý vị phải nhớ. This is the most important thing I want you to remember today. So far, it's a lot of garbage. Okay, but this is one thing I want you to take away from this lecture today. Ngày hôm nay nói nhiều lắm. Đây là một những cái điểm quan trọng nhất tôi muốn nhắc nhấn mạnh cho quý vị nhớ. Okay. If you truly have faith in Buddhas and Bodhisattvas, they will say, it is my personal belief. Cái cá nhân tôi hoàn toàn tôi tin tưởng rằng nếu như mình thực sự mình tin vào Phật, mình tin vào Bồ Tát, thì Phật Bồ Tát sẽ giúp. Is it clear? They're not that up. Okay. What if there's some cases in your life where you ask for help and they don't help? Có nhiều trường hợp khác, có nhiều trường hợp, rất nhiều trường hợp, quý vị hoàn toàn không tin nữa, tin Phật Bồ Tát tới xin cầu cứu Phật Bồ Tát tới giúp mình nữa, mà mình không thấy giúp gì hết. What happens? Well, you see, no, nothing. either first They don't help. What does it mean? Okay, either you were insincere or you were asking for the wrong thing. Ông đang nói là có thể tại vì ông thiếu cái lòng thành tâm hoặc là ông xin độ sai. Let me assure you this.
This is my personal belief. I'm no Buddha and Bodhisattva, just I only give you what I believe, okay? Tôi không phải là Phật, không phải là Bồ Tát. Tôi chỉ cho cái gì cái tư tưởng, chia sẻ cái gì tư tưởng của tôi thôi, cái hiểu biết của tôi thôi. Okay. I believe because the Bodhisattvas and Buddhas, when you ask them for help, they must help. They cannot say no. Tôi tin rằng là tại vì họ Phật Bồ Tát, thành ra mỗi lần quý vị xin họ phải giúp quý vị, họ không có từ chối quý vị. They will never say no to you. Họ không bao giờ từ chối quý vị. That's my personal belief. But how come nothing happened? Như tại sao chuyện gì không xảy ra? Hả? Hiền nhã, xin mà ngộ nhiên, xin mà không được cho. Vậy có nghĩa là Phật Bồ Tát không giúp phải không? Does it mean you ask something, ask for help from Buddhas and Bodhisattvas, and nothing happens? Does it mean they don't respond to you, even though you're extremely sincere? Trường hợp quý vị cực kỳ thành tâm, xin Phật Bồ Tát, mà Phật Bồ Tát không cho, không làm gì hết. Có nghĩa là họ không có giúp không? Doesn't mean that. Doesn't mean they're not responding. Doesn't mean that at all. They respond in the way that's best for you. That's what I was saying before. You're asking for the wrong Họ thing. xin chuyện mà Phật Bồ Tát, xin Phật Bồ Tát, cực kỳ thành tâm mà xin Phật Bồ Tát, bỗng nhiên không được nữa. Đâu có nghĩa là họ không giúp mình đâu. Họ giúp mình cách là tốt nhất cho mình. Cái tốt nhất của mình đâu phải cái mình thấy được đâu. Whatever is best for us is necessarily what we want. Right. Or can see. I can assure you, I truly believe that if you ask for it, they will help us, and they will give us, they will help us the way that's best for us at that point in time. And it may not be what we ask for, but still, they're helping. Mặc dù mình xin cái chuyện đó, mà mặc dù như không có được cái cảm ứng gì hết, không được như cái ý mình, không có nghĩa là họ không giúp mình. Nhiều khi họ giúp mình mà nó không theo cái ý của mình. Nhiều khi họ giúp mình một cách là không có giúp mình. In some cases, they decide to help by not helping. That way you understand. You get the message. You don't do this. You don't make the same mistake again. Chẳng hạn như cái vị chuyên môn làm bậy. Okay? You're not supposed to. Never mind about drinking. You're not supposed to steal. Okay? Hai kinh biết rõ ràng cái gì không nên trộm cắp, mà cứ mỗi lần cứ đi ngang một cái là lấy tiền người ta. So you're not supposed to steal, and you walk by someone's desk and you steal something. And you get into trouble. They're gonna say, I'm gonna sue you. And say, Buddha and Bodhisattva, please help me. I will never do it again. The Buddhas and Bodhisattva says, I don't believe you. You don't get it. So sometimes they help by letting you suffer a little bit so that you get the message and you stop hurting yourself. That's how they help us. Will you buy that? Hai trường hợp mình chuyên môn mình đi làm bậy, mình tự làm bậy, mình tự hại mình không. Thì mỗi lần mình bị hại như vậy, cái xin Phật Bồ Tát cầu cứu một vài lần xong rồi bực mình nó cái là nhóc mình cứ làm phí, nó làm bậy hoài. Cô kệ để cho nó khổ thời gian cho nó nhớ mà nó nhầm nó làm bậy. Tại vì khi giúp một cách không giúp để cho mình bớt làm bậy, để mình khỏi làm bậy. Okay. Any questions or comments so far? Ai có thắc mắc gì không? Yes. She said, what about in case of a fixed karma? Talk about fixed karma. Yeah, is there a difference between fixed karma and non-fixed karma? Yes and no. Is there such thing as a fixed karma? Yes, there is. You're supposed to die at that point in time, yes. But it can be changed. Định sinh业也可以改变，定业可以改变，也可以改变，定业是不能够改变，也能够改变。也能够改变。This
this is concept is very important. Sometimes fixed means that cannot be changed because Buddha decides cannot be changed because it's best for you not to be changed. However, in some cases it's better for you that even fixed karmas can be changed. It depends on the recipient. What's best for that person. Mahamajayana, when he's supposed to die, he dies. They kill him to 1,000 pieces. They chop him 1,000 pieces. Chop an arm into 1,000 pieces. Okay? What for? So that we get the message. Don't kill. Okay? It's called fixed. However, in some other cases, in the same fixed karma, he's saved. So it depends. Nothing is ever fixed. All right, so far so good. So we talked about impatience. Is it clear? So you endure. You don't do anything. You don't justify yourself. You don't try to mitigate the attack next time around. Let that person get angrier and angrier. It's okay. Okay, and that's how you practice your patience. Okay, let me tell you. It's important to understand that the reality of things is that we have so much we can do. Sự thật là như vậy. Ai sức người nào cũng có hàm hết. Thành ra mình phải cần cái cơ hội để mà gia tăng cái hàm lượng của mình. Therefore, you have to be appreciative of the opportunity to increase your endurance. Don't try to evade it. Tại quý vị phải hiểu như vậy thì đừng có sợ, đừng có né nó. Mình là dân tu mà sợ gì? Đúng không? Nó càng khó chừng nào mình mới thành công lớn. The tougher it is, the bigger of an accomplishment you have. Quicker. Okay? It hurts more, it's much harder, it takes a lot more out of you, but it's much quicker, much bigger. Is it clear? Will you agree on that? Okay? I agree. If you understand that, it makes it a lot easier to take the final step of practicing kindness. Nếu quý vị hiểu được cái này, mình hiểu được, mình biết cái giá trị của cơ hội họ càng khó chừng nào, mình càng thích thì mấy thì cái bước cuối cùng nó dễ hơn, là cái bước của cái lòng từ đó. Unless you really appreciate the opportunity, you cannot bring forth a true mind kindness. Thế cái vị cái tâm quý vị thiệt sự không có biết ơn, không có biết cái giá trị của cái cơ hội đó, thì quý vị khó phát cái tâm từ. See where I'm going? Thấy cái ý tôi dẫn tới đâu? Kindness is much easier to bring forth when you appreciate that person. Tâm từ nó dễ phát khi quý vị biết ơn cái việc. Mình nhớ ơn cái người ta để cho mình cái cơ hội để mình tập cái thức giận. You bring forth gratitude for the opportunity of that angry person, that person getting angry at you, so that you can practice your dharma of patience. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Mình phải nhớ ơn người ta giúp mình cơ hội để mình tu. You appreciate them giving you a chance to practice patience. Instead of getting angry at them, you should be appreciative. Thay vì mình ruồng bỏ người ta, thay vì mình giận người ta, thay vì mình chê bai người ta, thay vì mình chỉ trích người ta, thay vì mình chống trả người ta, mình biết ơn người ta.
được không? Mình chỉ biết ơn người ta nhé. Okay? You have to be grateful for the opportunity. Đó là người thiện tri thức của mình phải biết ơn người ta nhé. Đúng không? What does it have to do with kindness? Nó có liên quan nhiều với cái tâm từ. Everything. Tất cả nó có liên quan tới tâm từ hết. This is why I spent 2 hours talking to you about this, to bring you to the point of kindness. Why you have to be kind. Bây giờ tôi bỏ 2 tiếng đồng hồ để giảng cái gì cái để quý vị dẫn chứng, quý vị biết tại sao quý vị cuối cùng quý vị phát cái tâm từ. This is leads to the point. You need to bring forth a mind of kindness. Tại sao như vậy? God. If you are truly grateful, nên quý vị thực sự biết ơn, then you have to understand what that person has to go through to give you that chance. If thực sự cái tâm quý vị muốn biết ơn, hey, I haven't prepared this lecture today like this. Okay, I just thought of it for the last 2 hours. So it's a brand new sermon. I've been preparing the Earth Sutra, so I have no time to prepare for today's lecture. Tôi là tuần này là lo giảng kinh, đang dịch cái kinh từ tiếng Anh ra tiếng Việt của kinh Địa Tạng, cái chú thích về kinh Địa Tạng. Thành ra tôi có thời giờ soạn cái vào ngày hôm nay, tại ngày tôi giảng ngày hôm nay cái gì là mới, vừa nói vừa suy nghĩ ra, vừa nói. So as soon as I think of it, I speak. So the English is not that good or it's not that well structured. Okay, thành ra nói vậy thôi chứ không suy nghĩ gì nhiều. If you are truly grateful, then you have to understand where this coming, what this person has to go through to give you this opportunity. Mình thực sự quý vị biết ơn thì phải nhớ cái người này phải cần làm gì cho vì cái ơn này. You have to get very angry. Quý vị phải biết là cái người này phải giận dễ sợ lắm, quý vị mới có cái cơ hội đó được. Right? Đúng không? Cái người này phải, he has to get to be angry to give you the opportunity. Right? Yeah. I think maybe they could even Horribly angry. They could even go to hell for Facial expression, yeah, he goes to hell. After he gets angry at you, he's going to be wiped out. He spends all his energy. He's done. Okay? Yeah. He's going to go to the hell. Sau khi người giận với cái vị, người ta sẽ hết sức quá, hết hơi rồi. He has to go have a steak now. After he gets angry, he's so hungry. Nó giận một cái, nó đói dễ sợ. This is why therefore people we don't get angry because when we get angry, then we have to go for a second meal. Mấy người xuất gia ăn một bữa như vậy, khi mà ăn một bữa thì không thể nào dám giận, ta giận một cái là chiều nó đói. Giận một cái là đói dễ sợ. I tell you, this is a fact. If you get angry at someone, you become hungry very quickly. You need a candy bar, a Starburst or something. Because you need sugar. Giận tốn sức dễ sợ, hao sức dễ sợ. Not only does it cost you calories and so on, but it messes you up inside. Không phải tốn sức không, tốn đồ ăn không, tốn thức ăn không, mà cái đầu mình nó nát ở trong, nó bị giật ở trong. You have short circuits everywhere for you to get angry. Thế thì mình giận độ mình điên tiếp như vậy là cái đầu bị nó bị chạm điện tụi nó la rồi. Okay. Your heart takes a beating. Cái tim quý vị là nó bị đánh, như bị đánh. Anger is extremely harmful to your heart. Cái gì biết không? Cái người mà giận đó là cái người bị bệnh tim. I don't dare give my teacher's example. But anyway. Cái người bị giận, chưa muốn giận xong thì bị bệnh tim và bệnh gan. And you have a problem. People who are prone to anger will have heart problems and liver problems. Have you noticed how often we have heart attacks and people have heart problems? Heart surgeries is from anger. People are very prone to anger.
cái thời buổi thế gian này, thời gian này, thời buổi này rất nhiều người bị bệnh tim, bị bệnh gan, nhất là bệnh tim không phải những cái người đó. If these people with heart problems control the temper, heart problem goes away just like that. Những cái người bị bệnh tim đó, họ chỉ cần chú ý đầu tiên nó nhói một cái, không được giận nữa. Those people with heart problems, when they have heart palpitations or the heart like needle sticking in your heart, okay, those are signals that tells you better deal with your anger. You remove your anger, those symptoms go away immediately. I have proof in the audience. Okay. Nghe rõ không? Đông y nói sao? This is what the Eastern medicine also saying as well. The Westerners, the Western medical doctors, they don't say anything because they want you to come to them so that they can operate on you and collect the money from an insurance company. Okay? People get angry, are hurting themselves physically. Cái người mà nổi giận đó, là đang tự hại cái thân thể đó. Ngay lúc đó. If you know that, shouldn't you show gratitude by practicing a little kindness? Nhiều cái biết, quý vị biết mình biết ơn người ta, biết ơn người ta đã giận mình như vậy, mình biết người ta giận mình, họ ơn mình như vậy, ta thật trả giá rất đắt với cái thân thể của họ, thì nó dễ phát cái tâm từ. Yeah. She said she had a story because she got so angry, so she almost died.心脏的问题、肝的问题、肾的问题，整个人都站不起来，差点报销了。经历过。She said earlier she has a problem where she got so upset, so angry that she had heart problems, she had liver problems, she had kidney problems. When she got rid of the anger, they all went away. Mà nói là lúc trước bà giận với sợ, giận cái đồ mà thường giận, thành ra giận cái đồ tim, bị đau gan, bị đau thận. Khi mà giải quyết cái giận đó rồi, cái bệnh nó biến mất. Okay. Any other questions? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Okay. So it's the final point. Is that you realize that person is hurting herself. Okay. And therefore you should be kinder than that person. And that's how you solve the anger. Quý vị phát được cái tâm từ như vậy thì quý vị giải quyết cái giận rất là lẹ. When you can naturally bring forth the mind of kindness towards someone angry at you, who's very angry at you, nếu quý vị thiệt sự mà quý vị có thể phát được cái từ tâm đối với người rất giận của mình, the anger dissipates a lot faster. Cái giận của cái lửa giận nó dần tắt lẹ. Okay. Any questions? You can mark up. Okay. So why does this Dharma number 2 preserve the Bodhisattva's wealth or asset base? Cái câu hỏi cuối cùng là tại sao nếu theo cái pháp này thì sẽ giúp những vị Bồ Tát bảo tồn cái phước báu của mình, cái tài sản của mình. Why? Yeah. Well, anger would hurt the roots, having anger would hurt the roots, and harming others would also hurt the roots.
would be a consequence of having anger and showing, harming them instead of practicing kindness, for those two reasons. How does it preserve your asset base? This is the By whole not point. squandering The them whole by point of the harming. slide is that these guys, these bodhisattvas, practice Buddhist things to preserve their wealth. How does towards angry people, practicing kindness towards angry people, preserve your wealth? I just told you. Even though you don't squander it by getting angry yourself. Yeah. Harming that. So you're conserving without doing that. Mhm. Okay, What What else else? do you need? That's it. that's it. It's simple enough, isn't it? Practice kindness, yeah. Ông nói là nếu không giận thì mình không có phí cái của cải của mình. What about the rest of you? Quý vị cứ gạch còn lại cái nghĩ sao? Tại sao họ rằng bảo tồn được cái tài sản của mình? Cô Hiền Nhã, tại sao bảo tồn cái tài sản của mình? Dám đưa cái gì người ta hỏi ngay, ta hỏi tại sao cái này cái pháp này mình pháp mình nghe không ai nghe được, không có liên quan gì tới bảo tồn cái tài sản này nè, mình nói cho nó tròn chứ. See, when you speak Dharma, you have to be careful. You have to give them a complete picture. You can't say, okay, so you give a good sales pitch on point number 2. Well, how does it tie back to the theme of preserving your assets? So he says, I'm not wasting my resources. That's what I said. Yeah, that's what you said. Yes, Danny, what do you think? Why does it tie back to preserving practice preserve your asset base? Because that being kind to angry people is a form of giving as well. Hmm? So you are giving, you are not taking. I'm still thinking, that's why I'm asking. Okay. Yeah, you say preserving, I thought preserving the blessings, right? So is that what you mean by preserving the asset? He's not wasting the good roots. He's preserving. He's not. So by giving, that's generating more good roots. Okay, so you just take the opposite side where he says, you're saying I'm creating new ones as well. New good roots. Okay, anyone else? Ai coi chứ nha, bạn nghĩ sao? Thì trong kinh nghe nói là một niệm sân mở lên đó thì ba đường ác sẽ mở ra, thì nó rất là đổ hạ cái phước đức của mình. Với lại có một cái câu nữa là khi một niệm một đốm lửa sân mở lên thì khi mà tất cả các niệm con đức của mình. It says there's a saying that if you give rise to thought of anger, you have 10,000 doors of obstructions open up. And the other saying says that saying is 1,000 years of accumulating the virtues could be burned up in one thought of anger. Yes, Danny. So I think that all angry people always practice kindness is a part of being Dharma. Because you are showing the angry people that they can be true kindness even when they are angry. Yeah, I like that. Yeah, that's right. It's pretty good. All of you, everything you said is right. Yeah, everything is right. Những cái đều đúng hết. Mình không có xài cái phước báo của mình tạo phước báo thêm bằng cách là mình không giận, không xài bằng cách là mình không giận, mình không
không xài. If you don't get angry towards angry people, then you are not utilizing your blessings. Nếu quý vị không có giận người khác thì quý vị không xài cái phước phước báo của quý vị, không có đốt phước báo quý vị. Okay, you're not burning your blessings, burning up your blessings. And if you're practicing kindness towards other people, then you're generating even more blessings. So you use the opportunity to generate more blessings, which is a mindset of Bodhisattva. Thứ nhất, quý vị mà không người ta giận, quý vị không có cái phản ứng gì thì quý vị là không có xài cái phước của mình, không xài của cải của mình, của báo của mình. Ngược lại, quý vị lại phát cái tâm từ thì cái đó nó tạo phước báo thêm cho mình. Đó cái hành động người Bồ Tát không xài, rất là tiết kiệm cái của mình, nó tạo luôn luôn tạo cái của mới, cái tài sản mới. Okay. Any questions? Anh thắc mắc gì cơ? Okay, I have 6 more minutes. We're going to try 6 phút nữa. Okay. I can go into point number 3, or unless you have other questions. Tôi sẽ nói tiếp tục giảng tiếp nếu quý vị có câu hỏi nào khác. I'm going to need more than 5 minutes to talk about point number 3. Okay. You can start. And get started. Tex is tired of this thing here because it's tired of eating like that horse. Okay. I don't want to go to number 3 yet. I'm not done yet. Just to be contrarian. You have to exercise a lot of patience. Let me ask you, what is better? To let someone shoot you or negotiate with you? I'm not done with that point. Giờ tôi hỏi quý vị, tôi muốn nói chuyện thứ ba, cái phần thứ ba, câu thứ ba, cái đề tài thứ ba là cái nhân duyên. Tôi hỏi lại quý vị cái chuyện này hồi nãy chưa có cụ thể, bà chưa xong. Hỏi quý vị, nếu quý vị giữa để người ta bắn mình chết, hoặc là mình thương người Phật Bồ Tát để xin họ cầu cứu mình, cái gì thế nào, quý vị chọn thế nào? Who would go to the Buddhas and Bodhisattvas and ask for help? Raise your hand. 1, 2. Come on, raise your hand. 3. Okay. All the girls back there. 4, 5, 6, 7. Okay. Bác thân hương cầu cứu Phật Bồ Tát sao cầu cứu được? Hả? Cầu cứu chứ đúng không? Giơ tay lên. All of you, right? Okay, never mind. Okay, lower your hand. Okay. Those of you who would will allow yourself to be killed, raise your hand. Ai giơ tay như người nào muốn để cho mình bắn chết? Một lần thôi cũng được, 2 lần. You only raise your hand once. Okay, you can grab the both, không có được chụp 2 tay luôn. Okay. 我同意第二个说法。hả? 同意第二个说法。第二个。第二个是跟佛菩萨上一样，对不对？对。Okay, that doesn't count. Tell her, number 1, not number 2. We are number 1. Okay, who would allow yourself to be killed? Ai sẵn sàng để bị chết? Giơ tay được rồi. 1, 3, so 2. Buddha! Danny, why would you allow yourself to be killed? Well, I just remember the story of Master Shu. The one he's on the ship, remember? And there was like the big waves. Yeah, but he negotiated. But he said if he has no use, then you just let him. That is negotiation. That is negotiation. This is a story. This is a beautiful story. Master Shu had some enemies, very powerful ghosts and spirits from the ocean, and so he once boarded because he offended them tremendously, committed a big offense against them. So once he boarded a boat to go from China, from where in China, and they ran into some heavy weather, and they were tossing the boat around, and people were vomiting, and it smells bad, and the boat is capsizing. Okay, and Master Shu realized that this is because of these spirits that he offended. Ghosts and spirits who offended him. And now they want revenge, they want to kill him.
Tại vì ông biết khi ngài nói ngày lúc ngài còn trẻ, ngài đi tàu, ngài biết mà bị nó hành hung như vậy, ngài biết là thì tụi nó trả đũa, nó trả thù lại. Ok, ngài biết như vậy. Thành ra ngài nói là nó muốn mà hiểu rằng là mấy quỷ thần nó muốn giết ngài. So he realized the ghosts and fears were trying to kill him to get back at him. So he said, but I cannot. They can kill me, it's okay. But these innocent, my boatmates, they're innocent. They don't deserve to die. Thì ngài mới nghĩ tiếp, ngài nói là giết tôi còn có lý, là tôi xúc phạm họ. Nhưng để những cái người đi chung thuyền với tôi đâu có làm gì lỗi họ, tại sao để họ chết được? So he prayed to Wan Yin and said, Wan Yin, if I'm supposed to die today, let me die. But if my work is not done yet, and I'm supposed to be alive to finish my work here in this world, then please help me. Okay. All the bad weather immediately disappeared. Fantastic. That is faith. Thì ngài mới nói, ngài Tiêu Hóa mới nói là cầu quán cho ông Bồ Tát, hoặc là cầu Bồ Tát. Nếu như mà cái số con mà tới ngày nghe mình chết thì con chết. Nhưng nếu như cái mạng con làm việc ở đây cho Phật pháp mà chưa xong thì xin cứu con, cầu một cái và được cứu ngay lập tức. Cái sóng biển nó biến mất, dễ sợ. And that's a typical example of faith, sheer faith. If you really believe, you get the response. Sức ngài dễ sợ, cái lòng tin dễ sợ. Hoàn toàn tin của ta cứu này, cứu này. Okay, but so he did ask for help. Then you're wrong. So you still opt for asking for help or choosing to die? Be clear about it. In that case, you mentioned is that he asked for help. He didn't choose to die. Because he's saying he needs to die, then he's not saying that. This is where I feel at that point in time, Master Shen Hua's level is not that high yet. If it would have happened later on in his life, he would have chosen to die. How do you know that? Because if he was not supposed to die that day, he didn't have to ask for help. I rest my case. Right? At a later Didn't time. have to ask. Cá nhân tôi á, ok, đây là chỉ cái cách suy nghĩ tôi thôi nha. Tôi nói là cái bữa đó, cái ngày đó, lúc mà ngài Thiên Hóa cầu xin như vậy, cái trình độ ngài chưa được cao lắm, thì ngài mới xin. Nếu mà sau này, sau khi ngài tu, sau thời gian sau rồi, ngài không xin, ngài sẽ chết. Tại sao như vậy? Tại như nếu như một ngài thiệt sự một số ngài không chết á, xin làm cái gì? Tại ngài xin là nếu như con chưa chết thì đừng phải cứu con, đúng không? Nếu một số mình chưa chết thì xin làm cái gì nữa? Chưa hiểu pháp, lúc đó còn trẻ chưa hiểu pháp. I say that when he was younger, he didn't understand the Dharma yet. That's why he still asked for help. I say that later on in his life, when he reached his level, he wouldn't have not asked for help. Sau này ngài tu được trình độ cao hơn rồi, hiểu pháp rồi, không hỏi, không cầu cứu, chỉ chết thì chết thôi. Asking for help shows a weakness. Khi mà cầu cứu như vậy, nó lộ ra một cái chấp trước. Chấp trước là gì? What's the attachment? That he's doing the Buddha's work. Trình độ còn chấp vào cái mình phải làm Phật sự.
sau này đâu có làm Phật sự nữa đâu, đâu có chấp Phật đâu. Afterwards, he's no longer attached. He would not ask. That's just my personal opinion. Sau này Ngài hiểu Pháp rồi, không còn chấp vào cái việc mình làm Phật sự nữa. Thèm hỏi, thèm xin. Đúng không nghe nhá? Chấp thì chấp thôi. Không cho làm Phật sự, không cho làm Phật sự sao đâu. Hiểu chưa? Không còn chấp trước nữa. Trình độ thấp mới là chấp trước và như vậy mới thương lượng, mới cầu xin. See, a low level person would negotiate and ask for help. But his excuse is he was a lot younger, so let's understand. Hồi đó Ngài còn trẻ, mới 20 mấy tuổi, he was only in his 20s. Didn't understand anything. Not much. You buy that, Daddy? I dare criticize my teacher. Only in his younger days. Chỉ trích thầy tôi lúc thầy tôi còn trẻ, còn lớn tôi không dám đụng. Giờ ông quá trời rồi. Now he's way too much. I don't get him at all. So you get it? People evolve. Người ta đang tu mà. Thầy tôi lúc còn trẻ, còn chấp nhận cái việc mình làm Phật Pháp, thành vẫn cầu xin như thường. Sau này già không chấp. After he got older, he no longer attached to his Buddha Dharma work. He just does it. You get it? Okay. See, I took more than 5 minutes. Yeah. I think what you're just saying is not at all certain. What? But I believe what you're just saying is not at all certain. I don't think it's absolutely true. I don't think it's actually absolutely proved what you just said. No, it's not proved. It could have been differently. He might have behaved differently. Also, to get to a certain point, you just take whatever comes. You know, I'm sure that he reached that point in his life. Just take a second, whatever comes. Okay. Let me bring my point to a little bit low level to see if you understand this text. It's offensive, isn't it? Okay. I'm trying your patience. We're talking about patience. Yeah. Right? We're testing your patience. Let me put it this way for you. He still sees one person doing the Buddha's work. That's why he says, if I'm doing the Buddha's work, save me. If I don't do the Buddha's work, don't bother. He still sees one person doing the Buddha's work. Him. Agree with that? Okay, yeah. The self is not empty yet. Agree? Yep. You get the point? Thank you. Right. Now you agree with me totally, right? No, but I agree with you up to that point. Ông làm gì trước tượng nó là ông thầy nó có bằng cớ gì mà thầy nói trên trời dưới đất không, sao mà thầy biết được, thầy đâu có thể trình độ thầy dám nói những cái chuyện đó. Thầy nói ok, để tôi nói là hơi sốc lại ông một tí, tôi nói là để tôi đem cái trình độ nó thấp hơn chứ để có thể không có hiểu được không. Lý do mà tôi chỉ trích thầy tôi lúc đó lúc còn trẻ là vì lúc đó thầy tôi còn thấy một người đang hoằng pháp, đang trần hoằng pháp, cái ngã nó chưa không thôi. Ông có đồng ý không? Đúng, cái này tôi hiểu được. Chưa phải là ác. Back then he had a lot of spiritual penetration, but he was no art. He still has an image. Still has a self doing the Buddhist work. Còn nó chưa đắc A La Hán, thành ra vẫn còn thấy một cái người đang hoằng pháp. Cái người A La Hán hoằng pháp không thấy người hoằng pháp nữa. The Arhats who propagate the Buddha Dharma do not even see themselves propagating the Buddha Dharma. It's no self. Cái người A La Hán đâu có ngã, đâu có thấy nữa, đâu có thấy ai mà đang hoằng pháp đâu. Đâu có thấy ai bị chửi đâu. They don't see anyone being criticized. They don't see anyone being slandered. Okay? Do you get that, Danny? Okay, very good. Okay, we stop for today. Before I offend someone else. Yes. What is the question?
question. Bác sao? Thầy hỏi con vậy tất cả những gì Bồ Tát người ta phát nguyện đó thì mấy cái nguyện đó là ta cũng còn nghĩ, ta cũng còn nghĩ cái gì cái mình họ có thể không phải phát thì họ làm. Cái đó là cái khác ở chỗ này. Cái đó không phải lý thuyết bác. Bác nói là bác lý thuyết, tôi nói cái thực dụng ở chỗ này. Khi cái con đường lâm, cái đường cùng của bác còn thêm một người đang hoạt đạo, đang cần hoạt đạo, có nghĩa là còn thấy, có nghĩa là chưa, cái ngã nó chưa không, chứ vẫn chưa hiểu. Bác hiểu ý tôi nói không? Tôi sẽ nói khơi khơi là tại cái pháp là như vậy, thành ra mình phải phát nguyện xong rồi đi làm những chuyện đó. Không, lúc đó chỉ là lý thuyết thôi, chứ lúc mà bác sắp chết tới nơi rồi, bác coi con người chết là không có người chết, lúc đó mới là quan trọng, hiểu chưa? Lúc đó thực sự bác thấy cái ngã bác còn hay không còn, người sắp chết tới nơi hay không có người sắp chết. Tại vì ngài Trung Hóa vẫn còn thấy người sắp chết mới là xin cầu cứu ngài Quán Thế Âm Bồ Tát. Nếu như ngài Trung Hóa lúc còn trẻ mà không thấy người sắp chết rồi, thì cầu cứu làm cái gì? Thầy đó chưa hiểu pháp. Sau này mới hiểu. Ai hiểu tôi nói gì không? Có người tu á, mấy ngài Bồ Tát tu, bác đừng có tưởng tượng, quý vị tưởng tượng Bồ Tát sinh ra qua đời là muốn người ta Bồ Tát này, không có đâu, người ta phải tu từ thành người ta khổ, Bồ Tát khổ lắm bác ơi. He asked a good point. He said, "You touching a guy, a person I totally respect." You say this guy here, when he was younger, these four amazing boys here who came in the last minute. I'm going to make a point for them, stretch a little bit for them, so that to reward them with their hard work. The point is that Danny brought up the point. He said, Master Srinivas, when he was traveling by boat on the sea in China, in the seas, and he was attacked by the sea spirits who were very upset at him, so they wanted to kill him. So Master Srinivas, I'm sure many of you remember that. Master Srinivas said he was about to die because he couldn't take it anymore, and the boat is about to capsize. Okay, the sea spirits were extremely fierce. He couldn't fight them. Okay, because this is the element, this is the sea. Okay, so he prayed to Wan Yin. He says, Wan Yin, if I'm supposed to finish my Dharma propagation, then please save me. If I deserve to die, then let me die. So immediately Wan Yin came and saved him, and the sea spirits went away, and Wan Yin dispelled all the sea spirits immediately. Okay, so I said, in that case, that when he was the Master Srinivas was in his 20s, I said, that shows to me, and it's just my personal opinion. I need you to make to be clear about it, because I'm only my one person's opinion. I say in that case, it shows the Master Srinivas at that point in time did not understand the Dharma yet, because he still saw himself doing the Dharma propagation work. That's why he asked for help to save that person who's supposed to do the Dharma propagation work. Later on, he's cultivated. My gut feeling is later on, as he continued to cultivate, then he no longer see himself as doing the Dharma propagation work. The self became empty later on. At that point in time, when he asked for help, the self is not empty yet. Okay, that's my criticism. Just my personal opinion. Okay, let me be clear. And I don't want all the Master Srinivas disciples to get on my case and what is this idiot know. Okay, no, I don't know. I'm just offering my opinion. Okay, especially all you old people. Okay, do not get on my case. Do not email me. Okay, I will not respond to you. Do not publish an article denouncing me as a total idiot. Okay, please. Okay. Just one simple opinion. I feel that at that point in time that he did not understand yet. He did not have true wisdom yet. He may have a lot of spiritual penetration, but he did not understand the Dharma yet. Because at that point in time, the self is not empty yet. Okay? Later on, he accomplished it. So my point I'm trying to make is that
you guys have the under the impression, like this gentleman in the back there, Mr. Huang, that's the old man back there. He says like, hey, he didn't dare say put it that way, but he says like, but he's a bodhisattva. I say, yes, of course he's a bodhisattva. So I'm daring criticize his idol. Này tôi đụng chạm vào cái thần tượng của Bác Hòa, okay? I'm criticizing his idol, I'm criticizing his God, okay? All I'm saying is you guys have this misperception, this perception that bodhisattvas are born bodhisattvas. No, they're not. Quý vị cứ tưởng tượng Bồ Tát là sinh ra là Bồ Tát nên tức. No! Bởi vì Bồ Tát không tới cõi này như vậy đó. This is why bodhisattvas do not like to come to this world, because to come to this world is just as confused as we are starting out. Họ tới đây, họ cũng như mình, cũng mê muội, cũng đi loạn, đi làm tầm bậy tầm bạ không à. And then they found someone, they found a teacher who taught. That's how they became a bodhisattva. Sau họ gặp người thầy dạy cho họ tu, họ mới thành Bồ Tát. Chứ vì tưởng sinh ra, in this how world, let me put it this way, in no uncertain terms, okay? If you're born into this world, okay, you become just as stupid as the next person. Quý vị sinh ra mê muội như những người khác. Bồ Tát không Bồ Tát không có, đều mê muội hết. The bodhisattva is different from us. Nhưng người Bồ Tát nó khác với mình ở chỗ. They have the blessings. Họ có phước nhiều. Thành ra mặc dù họ mê muội, so even though they are confused, they have so many blessings. Họ có nhiều phước quá. And the teachers came and taught them so that they don't hurt themselves. That's the nature of the blessings. Thành ra mặc dù sinh ra là bị mê muội, nhưng họ lập tức họ gặp có phước, đủ phước, có nhiều phước quá, thành được người thầy hay được cái duyên để mà tới gặp cái pháp, để mà tu, để cho họ bớt khổ. Rồi từ từ họ mới thành Bồ Tát lại. And then gradually they reach the level of bodhisattvas. It's not automatic. Let me assure you. Không có tự động như quý vị tưởng đâu. Sinh ra là Bồ Tát không thì tu làm gì? It's that easy, then they wouldn't come to this world. They stay in Western Bliss Field. Nếu mà dễ như vậy, thì ở tịnh độ tới đây làm gì? Yes. So, is it true that a bodhisattva can come back here is to have a vow to help? So, if they come back and stay stupid long enough later, if they wake up until they're 60 years old or 70 years old, then the health is not effective, it's not long enough. So typical engineering question. They have to wake up kind of early enough to have enough time to help. See, when I open a new can of worms, Ước always jumps in. He loves his new cans of worms. Mỗi lần tôi mở một cái đề tài mới, ông này ông nhảy vào tóc tôi như là ông nói nếu mà thầy nói theo lý thuyết của thầy như vậy, được Bồ Tát tới như vậy thì nhiều khi ông đợi tới 70 tuổi, ông mê muội tới 70 tuổi thì như vậy là cái sự giúp đỡ của Bồ Tát nó tầm thường quá. I don't know, I'm no bodhisattva, what do I know? Cho tôi biết được. But I offer you my personal opinion. Mặc dù tôi không phải là Bồ Tát, nhưng tôi chỉ có cho cái gì với cái suy nghĩ, cách suy nghĩ của tôi thôi. Maybe in that case, he vows to be stupid until the age of 70. He's a bodhisattva, he has nothing to be afraid of. He's afraid of nothing. Những người Bồ Tát khác chúng ta. Nếu trường hợp đó, những người Bồ Tát có thể nguyện ổn là nguyện tôi chịu mê muội cho tới 70 tuổi, tôi chịu khổ tới 70 tuổi. Tại người Bồ Tát khác chúng ta, người Bồ Tát không có sợ gì hết, không có sợ khổ nữa. Mình mới sợ khổ. See, Ước is worried about stupidity. Bodhisattvas, they're not worried about stupidity because they are free from stupidity already. They can get there anytime they want. Cái người Bồ Tát nó khác mình sợ ngu si là làm gì, mình ngu si mình thoát không được. Ngài Bồ Tát thoát được ngu si, Ngài biết mình thoát lúc nào cũng được, thoát một cách dễ dàng, thoát một lần rồi lần thứ gì cũng dễ. Does it make sense? Ước doesn't buy it. Yes.
I'd say furthermore, that just about anything is possible. That bodhisattvas might come here with no intention of reaching the bodhisattva level in that lifetime. They're just here to pay off debts or to endure suffering. So they never become a bodhisattva in that life. Excellent. Right? I like it. Yeah, I like that that. one is good. I like that. Yeah. Excellent point. Where do you learn your Buddhism from? You mean? Okay. Never mind. Don't go there anymore. No, excuse me. That is so petty. Okay, never mind. Okay, forget it. Edit this, Danny. Edit this. This is too petty. Okay. Ông thầy nói hay lắm. Ông nói là đâu phải là Bồ Tát khi nào sinh ra cũng thành Bồ Tát phải đâu. Nhiều khi Bồ Tát ông nó sinh ra để mà ông mê muội, rồi ông chết mê muội. Không biết đúng? Đúng. Tại sao nhỉ? Tại sao? Để trả cái gì? Because why is it true? Because his vow this time around is to pay off his debts, not to get enlightened. Right. Sure. Lần này tới đây để mà trả nợ, chứ không phải là để mà giác ngộ. Hắn có quyền tới. All he has to do is go back, make sure he goes back to Western Buddhist Pure Land, back to normal again. The flower opens, he becomes enlightened right away. This is the Buddhist thing, by the way. Okay. You go to the Pure Land, you born there. If you make it there, instead of going to the heavens, you born there. You born on a lotus flower. The flower opens. You born. You become enlightened immediately. This is why the Buddhists like the Pure Land better than the heavens. When you learn more about that, this is the second time, so give yourself time. We have a lot of tricks. The Chinese have a lot of tricks. Hiểu chưa? Nghe cho rõ. Cái pháp Phật pháp nó tuyệt vời lắm. Lần này ấy, có thể Ngài Bồ Tát tới đây để mà chỉ mà trả nợ thôi, để mà chịu khổ thôi, để mà trả cho người ta. Tại vì cha hàng như lúc trước mình hại người ta rồi. Bây giờ tới lúc mình tới, giờ nó đòi là mình tới mình trả, cho nó hành hạ, nó dày xéo, nó giết mình chết. Thì cái pháp tịnh độ là cái vị khi mà Ngài chết một cái, vãng sanh một cái, hoa nở một cái thành giác ngộ là ngay. Thành đâu cần giác ngộ kiếp này. Hay không? Thành cái gì cũng là nhất. Muốn giác ngộ mình không giác ngộ được không sao. Mấy người Bồ Tát người ta không vậy đó. Tự do làm gì có. Okay. So this time around he might go like according to text scenario. He says, I know that this lifetime I will text my life. So I go and eat with text, have to drink with text, and go and and sing a song with text, and have a good time with text. And then one day text get angry, say, I'm going to shoot you because you make me so angry. Okay, so text shoots me, I die. Okay, and before I die, I say, text, I'm going to recite Buddha's name for you. So I help create the affinity with Buddha's name, with reciting Buddha's name for this guy, and pay off my debts so that he can get reborn one of these days, right? So that's fine, and then the Bodhisattva goes for rebirth, and that's how it works as well sometimes. Is that funny? It's not what you think. Thành cái chuyện nó hay lắm là tại vì hai những cái vị nợ cái mạng người ta thành cái kiếp này khi bị sinh ra thì tới để lui tới với bát thân hương nó xong rồi làm thân làm thuộc bát thân hương, xong ngày đó giận bát hương, vậy thì bát hương giận quá lấy cái dao chém nó phục. Bát hương mà là dữ lắm chứ không phải là hiền như những cái vị tượng. Thì trước khi mình chết Bồ Tát qua gì mình trả nợ xong mình niệm Phật giúp bác nói bác thương lo niệm Phật một bản thân đi, là tới đó để làm chuyện đó thôi, để muốn làm chuyện thôi, rồi xong rồi đi. Okay. Bồ Tát đâu có sợ đâu, sinh phản sanh một cái là giác ngộ, cái gì có lo. Thành ra cái người phàm phu mình chấp tướng, mình không biết gì, mình cứ đòi hiểu. Còn cái chuyện Bồ Tát làm, chuyện họ làm không cách nào mình hiểu tại sao họ làm những cái chuyện đó hết.
So let me remind you, the Bodhisattvas, they do their own things. It's not always, they're always good, always great, always whatever, okay? They have their own way of doing things that's beyond our comprehension. So trying to understand them is useless. Thành nó muốn hiểu cái ý của cái chuyện họ làm của chuyện họ mình. Okay? Any questions? I have a very good point. Excellent. That is the truth. Bodhisattvas, they roam freely throughout the universe. So one manifestation may be doing that, one manifestation you become becoming a bodhisattva, becoming an arhat, becoming a god, becoming, all sorts of things. They're very busy. They have a lot of fun, a lot more fun than you think. Yes. No, not to drag it out, but see, like a lifetime would not seem like such a big thing to Bodhisattva. So like They no longer attach the idea of time. well, yeah, so it's going to be 40 years. It just wouldn't seem like such a big deal. Yeah, that's right. What do you learn? Never mind. Okay. Very good. Very good. So they cái Bồ Tát là hiện tượng họ làm một chuyện, họ làm những thứ chuyện. Họ có thể hiện thân ra, họ làm Bồ Tát hiện thân cùng một cái cõi này, hiện thân nó làm một cái người cõi khác, hiện thân làm trời cõi khác, hiện thân làm con bò cõi khác. Họ bận lắm. Họ không có kẹp cái mình đâu. Mình ôm cái thân mình đê cái thân này có thể họ rất. Okay. Anything else? Ai đang có gì khác? Bác không trả lời được chưa? Bác hỏi. Nhưng mà thầy nói là nếu mà Bồ Tát mà có thể hiện thân hết tất cả những để mà đổi chúng sinh thì ngài Tiêu Hóa cũng có thể làm cái điều đó. Tới thì để ngài cầu nguyện như vậy để cho mọi người có cái lòng tin. Thứ hai nữa là ngài nói là nếu mà ngài mạng sống của ngài đã mất á thì ngài cũng đâu có nghe gì đâu. Cái đó thì ngài đâu có còn những cái ngã của ngài. He's still not convinced because he still feels that his idol is blameless. Bác vẫn chưa hoàn toàn không tin tôi lắm. Bác vẫn nghĩ là thần tượng của bác là tuyệt đối là không có gì sai hết. Lúc đó mà làm như vậy là nó không đúng với cái pháp cầu xin nào mà tôi quán thân Bồ Tát, chưa đúng cái pháp của cái người mà chứng khoán. Ý tôi nói có nghĩa là lúc đó ngài đang tu, ngài chưa tới cái trình độ sang cái trường đang trên con đường để thành Bồ Tát chứ chưa phải là Bồ Tát lúc đó. Ý tôi nói chứ mà chứ phải là nói ông sai hay là nói ông không xứng đáng, chỉ nói là lúc đó chưa thành công. Cái người Bồ Tát khi người Bồ Tát tới cõi mình thường thường họ gian nan vậy sao, họ cực khổ vậy sao? Tại họ phải qua những cực khổ để họ trả lại cái nghiệp họ chướng ngại những người khác tu trước đó. Thành ra bây giờ họ bị cực khổ. Thành ra cái lý do họ tới đây là tại vì họ trả những cái nghiệp. Thành Phật phải qua những cái quá trình tu hành để tới cái trình độ để trả lại những cái nghiệp mà bị cản trở, đã trước từng cản trở người khác tu rồi, giờ mình tu nữa là cản trở. Cái đó là một lý do họ thôi. Và trong cái quá trình trong cái con đường đó họ chưa hiểu nhưng điều họ phải tới mục tiêu, họ phải trả những cái đó, ok, để sau cùng vượt qua cái đó để mình được hiểu. So he still doesn't buy it because he says, Mr. Hoa says that he's my idol. You cannot say anything that convinces me that he's confused. I'm trying to point out to him that no, he's not confused per se. He manifests the appearance being confused in the sense that
he goes through this process of cultivation on the road to enlightenment. And in the process, he has to encounter obstructions of this enlightenment in the form of these sea spirits, okay, who are bent on stopping him. And in that process, he repays or ties affinities with these beings, okay. So that's part of his work. So my point is that it's part of his master plan in coming here. He has to go through those phases. So he has to go through phases of confusion. He has to go through phases of not understanding before he reaches enlightenment. That's all. Don't be attached to marks. Don't try to gauge the Bodhisattva's work by your limited understanding. Anh tôi nhắc cái gì là không cần phải hiểu rõ ràng quá cái sự việc của những ngài Bồ Tát ta làm. Tại những ngài Bồ Tát là chuyện người ta làm, mình không hiểu được cái động cơ của họ. Và những vị Bồ Tát họ là đấng giác ngộ, thành ra họ làm cái chuyện của họ làm, mình không cần phải bận tâm, chỉ lo cho mình. So finally, the Bodhisattvas have their own motive. They have their own mode of operation. You don't try to judge their behavior or try to understand their behavior, because what they do is what they do. That's what Bodhisattvas do. Bodhisattvas function in ways that beyond your comprehension. Maybe takes a long time to understand what they mean. My experience has been, it took me 8 years before I understood what my master taught me. So I became very, very humble. And cá nhân tôi cũng vậy. Ngài tiếng nói Ngài dạy tôi một bài học thôi, tôi học bỏ 8 năm trời. Tôi mới hiểu được bài học là gì. Gần 10 năm bài học. It took me about 10 years before I began to understand what he was trying to teach me. 20 years ago, 16, 17 years ago. So it's for 10 years I blame him. 10 năm đầu tôi giận là tôi thất vọng với thầy rồi, nói là thầy gạt vào cái mỏ. For the first 10 years of my cultivation, I blame him. I said, you abandoned me. You don't help me. You let me suffer so much. And then later on, I understood that he has always been around. Sau này tôi mới hiểu, sau tôi mới hiểu được là Ngài không bao giờ rời tôi, Ngài không bao giờ bỏ rơi tôi. Chỉ tôi bỏ rơi Ngài khỏi, Ngài không bao giờ bỏ rơi tôi. He never abandoned me. I abandoned him, yes, but he didn't abandon me. See, this is the Bodhisattva's work. They don't understand what they do. Anh biết điều Bồ Tát là hành động của vị Bồ Tát mà mình không biết. I consider myself pretty lucky that I finally understood my master after 10 years. Many people don't understand. Tôi nghĩ là tôi may mắn, tôi có phước nó mới hiểu được là tôi có một vị thầy 60 năm trời thử thách. Ông dạy một bài học 10 năm sau tôi mới hiểu là ông mới là thầy của tôi. He taught me. He wanted to teach me. He wanted to be my teacher. And also he taught me for 10 years invisibly. I didn't even realize it. 10 năm trời ông dạy tôi một cách âm thầm, ông dạy tôi giúp đỡ tôi một cách âm thầm, tôi không biết. Mà tôi cứ trách ông hoài, tôi cứ nói là ông thầy của tôi mà để tôi cực khổ, để tôi mà chết lên chết xuống như vậy thì cứ một tí xíu nữa là hoàn tục thôi, chứ không còn bao nhiêu nữa thì ác quá. Nhưng tôi đâu ngờ là ông này giúp đỡ tôi 10 năm trời. So later on I realized he never left me. He had always been helpful all these years. And I was very lucky because some other people who felt that he abandoned them, who felt that he was unfair to them,
never recover from it. Tôi hên lắm, tại có những người đệ tử thật Ngài Tiến Hóa đã có cái cách ấn tượng rằng Ngài Tiến Hóa đã bỏ, và họ cay đắng độc ngột của cuộc đời của họ. Họ không có ngờ cái người thầy cái đồ Ngài Tiến Hóa không bao giờ bỏ ai. Let me tell you my personal belief. But Bodhisattva, Master Srinivas level, he would never abandon any of his disciples. Okay? Yes. About preserving a good root. So, by being kind to angry people, the Bodhisattva plants seeds in the future. When they get angry, someone will remind them that they need to be kind. Someone that gets angry at home, be precise. Like say the Bodhisattva gets angry in the future for some reason, but they plant the seed of being kind to others or someone. That doesn't make sense. Does it make sense? No, it's true. It's true. It's true in that sense that they someone will remind them, but then it's confusing to some people because you're talking about a case where they're in the process of cultivation where they still are prone to anger, which confuses people when they think of this gentleman back there who feels that Master Srinivas is perfect human being. There are phases I'm telling you because most people don't realize that they have to go through cultivation like the rest of us. So yes, they will get angry. Yes, they will make mistakes temporarily. Okay. That's not because. By the way, I don't mind sharing you this. Not because of stupidity, but because they're pre-programmed to go through that process so that they settle all these past debts or help all these beings in that journey who help them. Okay? But once you become a bodhisattva, you're no longer angry. So your point is confusing in that sense. Does it make sense? I clarify for you because on the surface, yes, they're confused. They call Guan Yin help me. Actually, it's pre-programmed. Because at that point in time, it teaches Brandy, teaches me, teaches you about the fact you can call Guan Yin for help. Okay? So clearly, you put all your faith in the Buddhas and Bodhisattvas. They will come and help you. As in that case of Master Srinivas. Okay? That is the point. But also at the same time, in some cases, they go through that process of settling all these debts and creating all these affinities. That's beyond our comprehension. Right? Alright, it's too involved. I don't want to get any deeper into this and then start saying things that will get me into trouble. Okay? Okay, so we stop here because it gets too deep. Deeper than I can handle. Mình ngừng lại đây. Hẹn đi sau vào thì anh nói tầm bậy, quý vị cười. Thầy nói nhảm thôi. May these merits and virtues